Có những người đi qua cuộc đời tay nắm đầy tiền, địa vị và danh tiếng, nhưng lại chẳng có ai thật lòng kính phục. Họ bước vào đâu cũng có tiếng chào, nhưng đó chỉ là những lời chào của phép xã giao, không có sự cúi đầu của lòng tôn trọng. Ngược lại, có những người rất đổi bình thường, không quyền, không thế, chẳng có gì ngoài đôi tay chai sạn và nụ cười hiền hậu. Vậy mà khi họ đi qua, ai cũng tự nhiên nhường đường, tự nhiên muốn cúi đầu chào họ. Tại sao lại như vậy? Giữa dòng đời xô bồ này, ta vẫn thường nhầm lẫn giữa việc được người khác sợ với việc được người khác kính. Người ta có thể sợ vì ta có quyền, có tiền, có vị thế cao. Nhưng kính thì không như vậy. Kính là khi lòng người tự khởi lên sự nể phục, không vì sợ hãi, mà vì nhìn thấy trong ta một thứ gì đó đáng tin, đáng học, đáng trân trọng. Đó có thể là cách ta đối xử với người khác, cách ta giữ lời, hoặc chỉ đơn giản là sự bình thản trong ánh mắt khi đối diện với sóng gió. Tôi từng gặp một người đàn ông lớn tuổi ở một ngôi làng nhỏ miền núi. Ông chẳng có nhiều tiền, nhà ông chỉ là một mái ngói cũ kỹ, trước sân là vài chậu hoa dại nở tím. Nhưng mỗi lần ông bước ra chợ, những người trẻ đều cúi chào, những người già đều mỉm cười thân mật. Người ta nói với tôi rằng ông là người không bao giờ nuốt lời, cũng không bao giờ làm điều trái. Có lần ông bị bạn làm ăn lừa mất hết vốn, nhưng ông không oán trách. Ông chỉ nói cũng mất có thể kiếm lại, còn lòng tin mất rồi thì chẳng còn gì để sống. Từ đó, ông sống giản dị, ngày ngày giúp đỡ người khác, ai nhờ gì cũng sẵn lòng. Và lạ thay, chính người từng phản bội ông lại là người sau này cúi đầu xin lỗi, gọi ông là người tử tế nhất đời. Tôi chợt nhận ra, một người có thể khiến cả làng kính phục không phải vì tiền bạc hay quyền lực, mà vì cái khí chất tỏa ra từ trong tâm hồn. Cái khí chất ấy không mua được, không giả được. Nó được rèn qua năm tháng, qua những lần chịu thiệt mà vẫn không đổi lòng. Người có khí chất là người giữ được bình tĩnh giữa bão giông, không để hoàn cảnh làm đục nước lòng mình. Cuộc đời này nhiều nghịch lý. Có những người giàu sang mà cô đơn, có những người nghèo khó mà lòng lại bình yên. Có những người được tung hô, nhưng khi ngã xuống chẳng ai đưa tay đỡ, vì họ chỉ có quyền mà không có đức. Lại có những người sống lặng lẽ, không ai nhắc đến, nhưng khi họ rời đi, cả xóm, cả làng đều nhớ. Bởi vì sống tử tế là thứ để lại tiếng thơm lâu hơn bất kỳ danh vọng nào. Phật từng dạy rằng giàu sang không phải là phước nếu không có đức, và nghèo khó không phải là khổ nếu giữ được tâm an. Một người thật sự mạnh mẽ là người biết giữ lòng ngay giữa đời công, biết đứng dậy khi gục ngã, biết nói thật khi người khác chọn im lặng, và biết cúi đầu khi được khen. Giữa cuộc sống ồn ào này, ta vẫn có thể chọn sống tử tế. Không cần nổi bật, không cần hơn ai, chỉ cần không làm điều trái với lòng mình. Bởi rồi sẽ đến một lúc ta hiểu rằng người khác nhìn vào không chỉ thấy ta là ai, mà thấy được cái tâm mà ta mang trong từng việc nhỏ. Một người giàu có khiến người khác sợ, nhưng một người tử tế khiến người khác kính. Sự kính trọng ấy không cần đòi hỏi, nó tự sinh ra khi lòng người cảm nhận được sự chân thành. Và chính khi ta sống thật, nói thật, làm thật, thì ánh sáng của lòng ngay thẳng ấy sẽ tự nhiên chiếu ra như hương hoa lan trong gió, không cần phô trương, mà ai đi ngang cũng dừng lại để hít một hơi, rồi mỉm cười nhẹ nhõm. Có thể thế gian này không công bằng, nhưng nhân quả luôn đủ đầy. Người sống bằng tâm sẽ được kính bằng tâm. Người sống bằng lợi sẽ bị bỏ quên khi lợi tan biến. Đời người ngắn ngủi, nhưng lòng người thì dài. Và chính cái lòng ấy mới là thứ quyết định ai là kẻ chỉ được sợ, ai là người thật sự được kính. Có một điều mà ai trong đời cũng phải trải qua, đó là ngã. Không ai đi qua hết cuộc đời mà không từng vấp ngã, không từng thất bại, không từng đau đớn vì một lần mất mát hay một giấc mơ gãy đổ. Nhưng kỳ lạ thay, điều khiến người ta đáng quý lại không nằm ở chỗ họ có ngã hay không, mà ở cách họ đứng dậy sau cú ngã đó. Bởi có người ngã rồi nằm luôn, trách đời, trách người, trách số phận. Cũng có người ngã, lau nước mắt, đứng lên, mỉm cười, rồi bước tiếp. Người bản lĩnh không phải là người không biết sợ, mà là người dám đối diện với nỗi sợ của chính mình. Họ biết thua không đáng xấu hổ, chỉ sợ đánh mất niềm tin vào bản thân mới là điều bi thương nhất.
Bởi khi niềm tin mất rồi, dù cả thế gian đứng bên cạnh, họ vẫn thấy mình lạc lõng. Còn khi trong lòng vẫn còn một ngọn lửa nhỏ, dẫu gió có mạnh đến đâu, họ vẫn tìm được đường đi. Tôi từng gặp một người đàn ông trung niên, trước đây làm chủ một công ty nhỏ. Một lần đầu tư sai lầm, ông mất hết vốn liếng, nhà cửa cũng phải bán. Người quen tránh mặt, bạn bè thưa dần. Có người nói ông dại, có người cười nhạt. Nhưng điều làm tôi nhớ nhất không phải là cảnh ông mất trắng, mà là buổi sáng tôi gặp ông trong quán cà phê cũ. Ông ngồi đó, vẫn cười, vẫn bình thản. Tôi hỏi, ông không buồn sao? Ông trả lời, buồn chứ, nhưng buồn rồi cũng phải sống. Cái mình mất là tiền, chứ không phải chính mình. Còn sống, còn tay, còn sức là còn có thể bắt đầu lại. Vài năm sau, ông thật sự làm lại. Không còn kinh doanh lớn như trước, ông mở một xưởng nhỏ, dạy nghề cho thanh niên thất nghiệp. Ông nói, trước đây tôi chỉ biết làm giàu, bây giờ tôi muốn làm người. Ông không giàu có như xưa, nhưng ánh mắt ông sáng hơn, giọng nói ông nhẹ hơn. Những người từng cười nhạo ông nay lại tìm đến, xin học cách làm lại cuộc đời. Ông chỉ cười, nói rằng đời người có lúc thắng, lúc thua, nhưng chỉ khi ta dám đứng lên từ thất bại, ta mới biết mình là ai. Thất bại thật ra không đáng sợ. Nó giống như một cơn mưa lớn rửa trôi bụi bặm, khiến ta thấy rõ mặt mình hơn. Nhiều người tưởng rằng thành công là đích đến, nhưng với người có trí, thất bại mới là thầy dạy lớn nhất. Khi mọi thứ thuận lợi, ta thường quên mất ơn đời. Nhưng khi mất đi, ta mới học được bài học của biết đủ, của khiêm nhường, của kiên định. Phật từng dạy rằng không ai có thể đi đến giác ngộ nếu chưa từng đối diện với khổ đau. Cũng như hoa sen không thể mọc trên đất khô, bản lĩnh không thể sinh ra trong bình yên. Phải qua bùn lầy, hoa mới tỏa hương. Phải qua thất bại, người mới hiểu thế nào là sức mạnh. Có người ngã một lần đã mất cả đời để oán hận. Có người ngã 10 lần vẫn đứng dậy với nụ cười bình thản. Cái khác nhau nằm ở tâm. Khi tâm ta tin rằng thất bại là kết thúc, nó sẽ là kết thúc thật. Nhưng nếu ta xem thất bại chỉ là một chương nhỏ trong cuốn sách đời mình, ta sẽ còn nhiều trang khác để viết tiếp. Người bản lĩnh không chạy trốn nỗi đau. Họ lặng lẽ ngồi xuống, nhìn sâu vào nó và hỏi, nỗi đau này đang dạy ta điều gì? Có thể nó dạy ta bớt kiêu ngạo, bớt nóng vội, biết trân trọng những gì mình đang có. Khi nhìn thấy bài học trong khổ đau, ta không còn sợ thất bại nữa. Vì biết rằng thất bại không làm ta yếu đi, nó chỉ thử xem ta có thật sự mạnh hay không. Có một người trẻ từng đến hỏi vị thiền sư, thưa thầy, con đã làm hết sức nhưng vẫn thất bại, con nên làm gì bây giờ? Thiền sư nhìn chàng trai, mỉm cười hỏi lại, khi con té, con làm gì? Anh đáp, con đứng dậy. Thầy nói, vậy bây giờ cũng thế, con cứ đứng dậy, nhưng đứng bằng tâm bình an hơn, trí sáng hơn. Té không đáng sợ, chỉ sợ không chịu đứng lên. Câu trả lời ấy đơn giản, nhưng trong đó chứa cả trí tuệ sâu sắc. Bởi đời người càng đi xa, càng hiểu rằng không ai thắng mãi, cũng chẳng ai thua mãi. Thất bại là một phần của con đường. Có khi chính nó mở ra những cánh cửa mà thành công không bao giờ dẫn tới. Trong những năm tháng khó khăn, ta sẽ nhận ra ai thật lòng, ai chỉ ở lại vì lợi ích. Khi ta mất hết, những người vẫn nắm tay ta chính là kho báu quý nhất. Và quan trọng hơn, ta học được cách nắm tay chính mình, cách đứng lên không cần ai đỡ. Đó là sức mạnh của bản lĩnh. Người bản lĩnh không sống để chứng minh mình hơn người khác, họ sống để chứng minh mình không thua chính mình. Mỗi lần vấp ngã là một lần soi lại tâm mình. Ta đang đi vì điều gì? Ta thật sự muốn gì? Ta có còn giữ được lòng trong sáng như lúc khởi đầu không? Khi câu trả lời là có, thì dù thất bại bao nhiêu lần, họ vẫn thắng. Tôi nhớ một lần đọc câu chuyện về một người nông dân trồng lúa. Năm ấy bão lớn, lúa ngã đổ, ruộng trắng nước. Mọi người buông xuôi, riêng ông vẫn ra đồng, nhặt từng bó lúa ngã xuống, dựng lên. Người ta bảo ông dại, làm sao cứu nổi. Ông chỉ nói, nếu không dựng dậy, chúng sẽ chết thật. Tôi còn cơ hội thì tôi cứu. Cuối mùa, ruộng lúa của ông không được nhiều như mọi năm, nhưng vẫn đủ gạo cho cả làng ăn qua giáp hạt. Người ta gọi ông là người không chịu thua trước bão.
Ông chỉ cười, nói nhỏ, bão nào rồi cũng tan. Chỉ có người buông lòng mình mới thật sự thua. Trong đời, đôi khi ta cần chấp nhận mất để hiểu thế nào là được. Cần nếm vị đắng của thất bại để cảm được ngọt ngào của thành tựu. Không có con đường nào dẫn đến thành công mà không có dấu chân của những lần vấp ngã. Cũng không có ai mạnh mẽ mà chưa từng khóc trong đêm. Bản lĩnh được sinh ra từ nước mắt, nhưng được nuôi lớn bằng niềm tin. Hãy tin rằng mỗi lần ta ngã là một lần cuộc đời trao cho ta cơ hội để làm lại tốt hơn. Thất bại chỉ là một bài thi, còn bản lĩnh chính là điểm số. Ai dám đứng dậy, người đó đã vượt qua. Ai dám cười giữa đổ nát, người đó đã thắng chính mình. Người bản lĩnh không tự cao, họ khiêm nhường vì họ biết cuộc đời vô thường. Hôm nay thắng, mai có thể thua. Nhưng họ cũng không sợ, vì họ biết chỉ cần còn tâm ngay thẳng, còn niềm tin, thì dù mất tất cả, họ vẫn còn chính mình. Cuối cùng, bản lĩnh không nằm trong tiếng nói lớn hay dáng vẻ cứng rắn. Nó nằm trong sự bình tĩnh của đôi mắt, trong nụ cười khi mọi thứ sụp đổ, trong cách người ta vẫn tử tế dù bị đời đối xử bất công. Người bản lĩnh không cần chứng tỏ, vì họ đã trải qua đủ để hiểu rằng sức mạnh thật sự không ở ngoài mà ở bên trong. Một ngày nào đó, khi nhìn lại những tháng năm từng gục ngã, ta sẽ mỉm cười biết ơn. Vì chính những ngày ấy đã rèn cho ta đôi chân vững vàng, một trái tim biết thương và một tâm hồn đủ bao dung để không còn sợ mất. Thất bại không làm ta yếu, nó chỉ thử xem ta có thật sự mạnh. Và khi ta hiểu được điều đó, ta sẽ không còn sợ ngã nữa, vì biết rằng ngã không phải là hết, mà chỉ là một cách để đứng dậy đẹp hơn, sáng hơn và nhẹ lòng hơn giữa cõi đời vô thường này. Trong đời người, có những thứ mất đi rồi vẫn có thể tìm lại, như tiền bạc, địa vị hay danh tiếng. Nhưng có một thứ, một khi đánh rơi, sẽ khó mà lấy lại được, đó là niềm tin. Và gốc rễ của niềm tin nằm ở hai chữ rất giản dị mà cũng vô cùng thiêng liêng: chữ tín. Chữ tín không phải chỉ là lời hứa, mà là lời hứa đi kèm với hành động. Không phải những lời nói ngọt ngào trong lúc thuận lợi, mà là sự giữ trọn lời, ngay cả khi điều đó khiến ta thiệt thòi. Người có chữ tín không cần nói nhiều, chỉ cần một lần hứa, ai cũng tin. Người mất chữ tín, dù nói trăm lời, cũng chẳng ai còn nghe. Phật dạy rằng, một người không giữ lời, dù có tài giỏi đến đâu, cũng chẳng ai thật sự tin cậy. Vì tài có thể làm nên sự nghiệp, nhưng tín mới làm nên nhân cách. Người có tín, nói ít mà được tin nhiều. Người không có tín, nói nhiều mà chỉ khiến người khác xa dần. Chữ tín là thước đo của nhân phẩm, là tấm gương soi tâm người. Giữ được nó, đời có thể khó, nhưng lòng sẽ luôn yên. Tôi từng nghe kể về một người buôn nhỏ ở vùng quê nghèo. Bà tên là Lựu, sống bằng nghề bán đậu hũ ngoài chợ. Mỗi sáng, bà đẩy chiếc xe nhỏ, đi khắp làng, gọi khẽ từng nhà. Có một lần, bà nhận lời giao đậu cho một đám cưới lớn trong làng. Đêm trước hôm cưới, trời đổ mưa to, con đường đất trơn trượt, bánh xe gãy, xe đổ, đậu hũ rơi vỡ hết. Người nhà khuyên bà thôi, sáng mai mưa chắc không ai đi được, cứ xin lỗi người ta. Bà chỉ lặng lẽ ngồi vá lại bánh xe, lau sạch những hộp còn dùng được, rồi thức cả đêm để làm lại. Trời sáng, bà đội mưa, đẩy xe qua bùn đến tận nơi. Khi đến nơi, người trong đám cưới nhìn bà ướt sũng, cười mà rơi nước mắt. Từ hôm đó, chẳng ai trong làng còn mua đậu ở chỗ khác. Một lời hứa nhỏ của bà đổi lấy cả một đời tin cậy. Không cần quảng cáo, không cần chiêu trò, người ta tin bà vì họ biết lời bà nói ra là lời đã gieo bằng tâm. Trong thế giới hôm nay, chữ tín nhiều khi bị đánh đổi quá dễ dàng. Người ta hứa cho vui, nói để được lòng, rồi quên. Người ta ký hợp đồng rồi bội tín, hứa yêu rồi thay lòng, nói làm mà lại bỏ dở. Và rồi, những mối quan hệ, những sự hợp tác, những tình thân dần rạn nứt, không phải vì thiếu tiền hay thiếu tình, mà vì thiếu chữ tín. Người có chữ tín giống như người trồng cây. Mỗi lời hứa là một hạt giống. Nếu chăm sóc bằng hành động, nó sẽ nảy mầm thành cây niềm tin. Nhưng nếu gieo mà không tưới, để lời nói chết khô trong quên lãng, thì chẳng bao lâu, đất lòng người cũng cằn cỗi.
Khi người ta không còn tin vào lời ta, mọi thứ khác như tiền, tài, danh thì cũng chỉ là hư ảo. Phật dạy thân khẩu ý là 3 nghiệp lớn của con người. Trong đó khẩu, tức là lời nói, là thứ dễ tạo nghiệp nhất. Một lời nói dối có thể làm tổn thương, một lời hứa không giữ có thể làm tan vỡ lòng tin. Vì thế, người tu học Phật luôn được nhắc nhở giữ giới không vọng ngữ, không nói sai, không hứa hão, không đánh tráo sự thật, bởi mỗi lời nói ra đều mang theo năng lượng của nghiệp báo. Người nói dối nhiều, tâm sẽ loạn, mắt sẽ không còn sáng, vì chính mình cũng không còn tin mình nữa. Có người từng nói, người có chữ tín bước đi giữa đời nhẹ như mây, vì họ không nợ ai lời hứa nào chưa làm trọn. Quả đúng vậy. Khi ta sống trung thực, giữ lời, ta không sợ ai chất vấn, không sợ ai nhắc lại. Lòng ta an nhiên như nước trong, soi được cả bầu trời. Nhưng để giữ được chữ tín không phải dễ, vì có những lúc hoàn cảnh thay đổi, lợi ích lớn đến trước mắt, lòng người dễ lay động. Có người từng nói, nếu giữ lời này ta thiệt, vậy thôi, hẹn lần sau. Nhưng chữ tín không có lần sau. Một khi đã không giữ, dù chỉ một lần, người khác sẽ không còn tin ta trọn vẹn. Và khi lòng tin đã nứt, chẳng có keo nào hàn lại được. Chữ tín là vốn, mất rồi khó mua lại. Không ai có thể lấy tiền mua được niềm tin. Nó phải được gây dựng từ thời gian, từ hành động, từ những điều nhỏ nhất. Giống như người thợ xây, mỗi viên gạch là một việc làm giữ lời, một lần đúng hẹn, một lần không dối trá. Dần dần ta xây nên ngôi nhà vững chắc. Nhưng chỉ một lời thất tín là một nhát búa đập vào tường. 10 năm xây, 1 phút có thể sụp. Có lần tôi gặp một người già bán rau ngoài chợ. Ông ngồi một góc nhỏ, rau không xanh bằng người khác, nhưng lúc nào cũng hết sớm. Tôi hỏi, sao rau ông bán chạy thế? Ông cười, nói nhẹ, vì tôi cân đủ. Tôi không bớt lá, không thêm nước. Người ta mua quen, rồi tin. Mấy chục năm, tôi chưa lừa ai, cũng chẳng giàu, nhưng ngủ ngon. Lời ông nói nhẹ, mà thấm. Hóa ra, giàu nhất không phải là có nhiều tiền, mà là sống mà không ai nghi ngờ mình. Người xưa có câu, tính giả, nhân chi bản giả. Chữ tín là gốc của con người. Khi ta sống có tín, người khác sẽ muốn ở gần, vì họ thấy nơi ta có sự đáng tin. Khi ta mất tín, người khác sẽ xa dần, vì không ai muốn đặt niềm tin vào điều trơn trượt. Đời người có thể chịu nghèo, chịu khổ, nhưng đừng để mất tín. Vì khi ấy, ta không chỉ mất đi lòng tin của người khác, mà còn mất luôn chính mình. Chữ tín cũng không chỉ nằm trong công việc, mà còn trong tình người. Hứa giúp ai thì giúp thật, hứa yêu ai thì giữ trọn lòng. Hứa đến thì đến, hứa đi thì đi. Bởi một lời thất hứa có thể làm tổn thương sâu hơn cả vết thương thân xác. Có người chỉ đợi một cuộc điện thoại, một lời xin lỗi, một lời hứa được thực hiện, mà chờ cả đời. Khi ta giữ tín, không chỉ là giữ lòng tin của người khác, mà là giữ lòng nhân trong chính mình. Người có chữ tín đi đến đâu cũng được quý trọng, vì người khác biết họ nói ít, làm nhiều, và điều họ nói ra có thể yên tâm mà tin. Còn người không có tín, dẫu khéo miệng đến đâu, cũng chỉ như gió thoảng. Lời nói trôi đi, còn lòng người khép lại. Nếu có thể, mỗi ngày ta nên tự hỏi mình, hôm nay ta đã làm đúng điều ta nói chưa? Hôm nay ta có giữ được lời hứa nào đó không? Chỉ cần sống như vậy, từng ngày một, dần dần chữ tín sẽ trở thành hơi thở trong mỗi hành động. Ta không cần gồng, không cần cố, vì đó là bản chất tự nhiên của người thật tâm. Trong cuộc đời này, có người giữ tín để làm giàu, có người giữ tín để làm người. Nhưng khi hiểu sâu, ta sẽ thấy giữ tín chính là con đường tu tập. Bởi người biết giữ lời chính là người biết làm chủ tâm mình. Khi tâm trung thực, hành động ngay thẳng, lời nói trong sạch, thì đó đã là một bước tiến trên con đường giác ngộ. Giữ chữ tín không khiến ta giàu nhanh, không giúp ta thắng người khác, nhưng giúp ta thắng chính mình. Và khi lòng ta trong sáng, thanh thản, ta sẽ thấy chẳng có gì quý hơn việc được người khác tin tưởng, kính trọng, không vì sợ mà vì biết ta sống thật. Vì thế, dù cuộc sống có đổi thay, dù lợi danh có vây quanh, hãy giữ cho mình hai chữ tín trong sạch. Bởi rồi đến cuối đời,
khi nhìn lại, ta sẽ hiểu rằng người ta nhớ đến ta không phải vì ta có bao nhiêu của, mà vì ta đã sống thật đến mức nào. Người giữ tín là người mà dù đã đi xa, lời họ nói vẫn còn được tin, như hương sen trong gió, càng lâu càng thơm. Chữ tín là ánh sáng soi giữa những mối quan hệ chồng chéo của đời người. Khi ta giữ được nó, ta sẽ chẳng sợ lạc lối, vì lòng tin của người khác chính là chiếc gương phản chiếu tâm ta. Giữ được gương sáng, lòng sẽ sáng. Và đó chính là cách đẹp nhất để làm người giữa cõi đời nhiều đổi thay này. Có những thứ trong đời không thể cân đo đong, đếm được bằng tiền, nhưng lại là nền tảng để dựng nên phẩm chất của một con người. Đó chính là đạo đức. Đạo đức không phải là những lời rao giảng treo trên tường, cũng chẳng phải những câu chữ cao siêu trong kinh sách. Nó đơn giản là cách ta đối đãi với người, cách ta cư xử khi không ai nhìn thấy, cách ta chọn điều đúng dù điều sai dễ dàng hơn. Người có đạo đức không cần nói nhiều. Ánh sáng từ họ tỏa ra tự nhiên, như hương sen giữa bùn, như ánh trăng len qua kẽ lá, lặng lẽ mà khiến lòng người an. Họ không cần phải chứng minh mình tốt, vì từng cử chỉ, từng lời nói, từng hành động của họ đã đủ khiến người khác tin rằng thiện là có thật, nhân là có thật. Tôi từng nghe kể về một vị quan thanh liêm thời xưa. Ông sống giữa triều đình đầy mưu kế và quyền lực, nhưng vẫn giữ lòng ngay thẳng như một dòng nước trong. Nhiều người từng đem vàng bạc đến nhà ông, muốn nhờ ông giúp đỡ trong việc quan. Ông chỉ mỉm cười, từ chối nhẹ nhàng. Có kẻ thậm chí gửi quà đêm, hòng làm ông siêu lòng, nhưng hôm sau, tất cả đều được trả lại. Người ta hỏi ông, ngài không sợ bị cô lập sao? Giữa chốn triều chính mà sống quá thật như vậy. Ông đáp, ta chỉ sợ một điều là không dám soi gương vào buổi sáng, vì nhìn thấy một kẻ mà ta không còn nhận ra nữa. Câu nói ấy tưởng nhẹ mà khiến lòng người nghe run rẩy. Bởi điều đáng sợ nhất trong đời không phải là bị người khác chê, mà là chính ta đánh mất mình. Khi lòng người lệch, mọi thứ khác đều nghiêng theo. Nhưng khi lòng ngay, dù đứng giữa giông gió, thân vẫn thẳng, tâm vẫn sáng. Phật dạy rằng đạo đức không nằm trong lễ bái, mà nằm trong từng hành vi nhỏ bé hàng ngày. Một lời nói thật, một việc làm đúng, một lòng thương người, đó đều là đạo đức. Có người tưởng đạo đức chỉ dành cho bậc cao nhân, nhưng thật ra nó nằm trong cách ta đối xử với cha mẹ, với bạn bè, với người xa lạ. Khi ta biết nghĩ cho người khác, biết tránh làm tổn thương, biết nhường một chút lợi, đó đã là đạo rồi. Có một lần, trong một ngôi làng nhỏ ở miền quê, có người phụ nữ bán rau. Mỗi buổi sáng, chị gánh rau ra chợ, cân đong cẩn thận từng bó. Dù rau có ít, chị vẫn bán đúng giá. Người ta hỏi, sao chị không nói nhiều hơn một chút? Ai biết đâu mà kiểm. Chị chỉ cười hiền, có thể người ta không biết, nhưng tôi biết. Ông trời cũng biết. Câu nói ấy tưởng chừng đơn giản, nhưng chính là đạo đức. Đạo đức không cần bản hiệu, không cần bằng cấp, nó chỉ cần lòng người trong sạch và lương tâm không gợn sóng. Ngày nay, người ta nói nhiều về thành công, ít ai nói về đạo đức. Nhưng nếu để ý, ta sẽ thấy những người thực sự thành công và được kính trọng lâu dài đều có một điểm chung. Họ không làm trái với lẽ phải. Họ có thể khôn ngoan, có thể giỏi giang, nhưng trên tất cả, họ có một cái tâm sáng. Đạo đức chính là thứ khiến con người đứng vững giữa cám dột. Nó giống như gốc của một cái cây. Cành có thể nghiêng ngả trước gió, lá có thể rụng theo mùa, nhưng nếu gốc còn vững, cây vẫn sống, vẫn xanh, vẫn trổ hoa khi đến mùa. Một người không có đạo đức, dù tài giỏi đến đâu, cuối cùng cũng tự hủy hoại mình. Giống như một chiếc thuyền được trang bị đầy đủ, nhưng không có la bàn, sớm muộn gì cũng lạc giữa biển. Ngược lại, người có đạo đức, dẫu cuộc đời có đưa đẩy, dẫu gió có đổi chiều, họ vẫn biết đâu là bến, đâu là bờ. Họ sống ít sợ hãi hơn, vì trong lòng họ không có gì để giấu. Tôi từng thấy một người thợ mộc lớn tuổi trong làng. Ông làm nghề đã hơn 30 năm. Từng tấm gỗ trong tay ông đều được gọt đẽo cẩn thận. Có người bảo ông chậm, vì người khác chỉ cần nửa ngày là xong, còn ông mất đến 2 ngày. Ông chỉ nói nhanh thì được tiền, nhưng làm kỹ thì được lòng. Chính vì vậy, nhà ai cũng muốn mời ông làm, dù giá cao hơn. Bởi người ta không chỉ mua bàn, mua ghế, mà mua cả sự yên tâm.
Và đó cũng là đạo đức trong nghề, trong đời. Đạo đức không khiến ta giàu ngay, không giúp ta thắng nhanh, nhưng nó khiến ta ngủ yên. Trong khi kẻ khác phải dè chừng, phải che đậy, người có đạo đức có thể nhìn thẳng vào mắt người khác mà không thấy ngại. Cái giá của đạo đức là sự bình an, là lòng thanh thản, là cảm giác không cần chứng minh gì cả. Người sống có đạo đức như ngọn đèn nhỏ trong đêm. Có thể ánh sáng ấy không làm bừng sáng cả thế gian, nhưng sẽ soi được cho những ai đang lạc lối gần đó. Khi ta sống đúng, người khác sẽ học theo, dù ta không dạy. Khi ta chọn thiện, người khác sẽ cảm nhận, dù ta không nói. Và đó là cách đạo đức lan truyền, âm thầm mà bền bỉ, như hạt giống tốt rơi vào đất lành, rồi một ngày nào đó trổ thành rừng xanh. Phật từng nói, phước đức không đến từ việc cúng dường nhiều, mà từ việc sống ngay thẳng, không hại ai. Có người nghĩ đạo đức là điều lớn lao, nhưng thật ra nó khởi từ việc nhỏ nhất. Biết giữ lòng trong sạch, không làm điều trái, không lấy cái không thuộc về mình. Khi ta làm được những điều nhỏ như thế, thì tự khắc điều lớn cũng thành. Có lần, một người đến hỏi thiền sư, làm sao để sống một đời đạo đức? Ngài mỉm cười, đáp chỉ cần mỗi khi làm gì, nói gì, nghĩ gì, con tự hỏi, điều đó có làm ai tổn thương không? Nếu không, con đang sống trong đạo. Câu trả lời giản dị mà đủ cho cả đời người học. Bởi đạo đức không nằm ngoài ta, mà chính là cách ta sống trong từng hơi thở. Khi một người chọn sống có đạo đức, họ chọn ánh sáng. Dù đời có đêm tối, họ vẫn không lạc. Dù có người hiểu lầm, có người chê cười, họ vẫn không đổi lòng. Vì họ biết giá trị thật không nằm ở lời khen chê, mà ở sự an nhiên khi đặt tay lên ngực mình. Đạo đức là gốc của nhân cách, là nền của lòng tin, là ánh sáng chiếu trong đêm tối. Người có đạo đức không cần nói rằng mình tốt, vì trời biết, đất biết, người biết, và chính họ cũng biết. Khi cái thiện trong lòng đủ mạnh, thì dù giữa dòng đời nhiễu nhương, họ vẫn giữ được nụ cười hiền, vẫn bước đi nhẹ nhàng mà vững vàng, như người đi trên con đường đã chọn, không sợ bùn đất, chỉ sợ đánh mất phương hướng trong tim mình. Đến cuối cùng, đạo đức là nơi ta trở về sau những được mất, là bến bình yên khi gió đã ngừng. Một đời người có thể không để lại nhiều của cải, nhưng nếu để lại lòng kính của người khác, thì ấy đã là phước lớn nhất. Bởi của cải tan, danh vọng tàn, chỉ có đạo đức là còn mãi, như hương trầm trong gió, âm thầm lan khắp mà không bao giờ tắt. Có những người giữa cơn bão đời vẫn điềm nhiên như mặt hồ trong sương sớm, không dao động trước sóng gió, không oán hờn khi bị hiểu lầm. Người khác nhìn họ mà ngạc nhiên, hỏi rằng làm sao có thể bình thản đến thế giữa bao điều ngang trái. Nhưng chỉ có họ mới hiểu, sự bình thản đó không phải là vô cảm, mà là kết quả của bao năm tập sống với chính mình, học cách giữ lòng trước nghịch cảnh. Khi mọi người nổi giận, ai giữ được lòng mình là người mạnh nhất. Cơn giận là ngọn lửa đốt cháy cả rừng công đức. Nó thiêu rụi lý trí, khiến lời nói trở nên cay độc, khiến hành động trở nên mù quáng. Có người chỉ vì một lời xúc phạm mà đánh mất cả mối quan hệ lâu năm. Có người chỉ vì một cơn nóng giận mà đánh mất danh dự của cả đời. Giữ bình tĩnh trong giây phút ấy tưởng là nhỏ, nhưng thật ra là chiến thắng lớn nhất của một đời người. Khí chất không thể học trong sách, cũng chẳng mua được bằng tiền. Nó chỉ được tôi luyện qua tháng ngày, qua những lần bị tổn thương mà không để hận thù chiếm chỗ, qua những lần bị hiểu lầm mà vẫn chọn im lặng, qua những thất bại mà vẫn giữ nụ cười. Mỗi vết thương là một bài học, mỗi mất mát là một lần lửa rèn tâm. Người có khí chất không phải vì họ chưa từng đau, mà vì họ biết cách đứng vững sau mỗi lần gục ngã. Tôi từng gặp một người đàn ông ở miền quê. Ông làm việc trong một cơ quan nhỏ, được mọi người kính trọng vì tính thật thà. Một lần, trong một vụ việc rắc rối, ông bị vu oan là nhận hối lộ. Dư luận dậy sóng, đồng nghiệp xa lánh, bạn bè lánh mặt. Người ta xì xào, lời ác ý lan nhanh như gió. Nhưng lạ thay, ông không giận, cũng không biện minh. Ông vẫn đi làm bình thường, vẫn chào hỏi mọi người với nụ cười hiền. Có người hỏi sao ông không thanh minh, để người ta thôi nói. Ông chỉ đáp, nếu lòng tôi trong, rồi thời gian sẽ tự nói giúp tôi. Thời gian trôi, vụ việc được điều tra kỹ lưỡng. Cuối cùng,
người thật sự phạm lỗi bị phát hiện, ông được minh oan. Ngày ông được trả lại danh dự, không ai còn dám nhìn ông như trước. Người ta không chỉ xin lỗi mà còn cúi đầu nể phục, vì trong suốt thời gian ấy, ông không để cơn giận đốt cháy tâm mình, không để oan ức biến thành hận thù. Ông vẫn sống đúng, vẫn giữ lòng bình an, như thể chưa từng bị tổn thương. Câu chuyện ấy khiến tôi hiểu ra rằng khí chất thật sự không nằm ở dáng vẻ bên ngoài, mà ở sự bình tĩnh bên trong. Người mạnh không phải là người lớn tiếng, mà là người có thể im lặng khi lòng đang dông bão. Người thông minh không phải là người biết nhiều, mà là người biết khi nào nên dừng lại, khi nào nên buông. Có những lúc người ta tưởng sự im lặng là yếu đuối, nhưng thật ra chỉ người hiểu rõ sức mạnh của mình mới chọn im lặng. Bởi họ biết không phải mọi điều đều cần tranh cãi. Có những lời càng nói càng mất, có những việc càng cố chứng minh càng xa sự thật. Chỉ khi lòng tĩnh, mắt mới sáng, và chỉ khi tâm an, trí mới rõ. Phật dạy rằng người điềm tĩnh là người đã nhìn thấu vô thường. Khi hiểu rằng mọi chuyện đều có lúc đến và lúc đi, lòng người không còn quá bám víu. Khi hiểu rằng khen chê, được mất chỉ là cơn gió thoảng, ta không còn để nó cuốn trôi mình. Khi ấy, dù đời có dậy sóng, ta vẫn là mặt hồ phẳng lặng, soi được mây trời, soi được chính mình. Giữ bình tĩnh giữa bão giông không phải là chuyện dễ. Nó đòi hỏi ta phải nhìn đời bằng con mắt của người đã từng đau, từng mất, nhưng không để nỗi đau ấy biến thành oán hận. Giống như cây tùng trên núi, gió càng mạnh, nó càng bám rễ sâu hơn. Người có khí chất cũng vậy, càng gặp thử thách, càng vững lòng hơn. Trong những thời khắc giông tố, ai cũng có thể la hét, phản kháng, oán than. Nhưng người thật sự bản lĩnh là người biết hít sâu, lặng yên, nhìn rõ cơn bão trong lòng trước khi nói một lời nào. Vì họ hiểu không phải mọi cơn bão ngoài kia đều cần ta chống lại. Có cơn bão chỉ đến để nhắc ta học cách lặng. Một thiền sư từng nói, khi người khác xúc phạm con, hãy xem họ như tấm gương chiếu lại chính tâm con. Nếu con nổi giận là vì trong con có sân. Nếu con thấy bình thản là vì con đã vượt qua chính mình. Khi hiểu điều ấy, ta sẽ không còn muốn tranh hơn thua nữa. Vì biết rằng người giận là người đang khổ, người bình tĩnh là người đang tự tại. Khí chất không tạo ra từ may mắn, mà từ những lần đau mà vẫn chọn thiện, bị tổn thương mà vẫn giữ lòng sáng. Nó là thứ rực rỡ mà không chói, mềm mỏng mà không yếu, nhẹ nhàng mà có sức mạnh lớn lao. Người có khí chất bước vào đâu, không cần nói lớn, cũng khiến người khác muốn lắng nghe. Bởi năng lượng của họ là năng lượng an. Họ không khiến ai sợ, nhưng ai cũng muốn ở gần. Một ngày kia, khi đã đi qua nhiều thăng trầm, ta sẽ nhận ra điều quý nhất không phải là thắng ai, mà là thắng chính mình. Giữ được lòng bình tĩnh khi bị xúc phạm, giữ được tâm thiện khi bị phản bội, giữ được sự điềm đạm khi bị mất mát, đó mới là bản lĩnh. Bởi trong đời, ai cũng có thể tốt khi thuận lợi, nhưng chỉ người có khí chất mới giữ được thiện khi nghịch cảnh. Giữ bình tĩnh giữa bão giông không phải là trốn tránh, mà là hiểu rằng mọi cơn bão rồi cũng tan. Giữ lòng mình yên không phải là nhu nhược, mà là biết rằng nếu mình cũng nổi gió, cả đời này sẽ không còn phút nào bình yên. Phật từng nói, kẻ thù lớn nhất của con người chính là tâm sân hận. Người thắng ngàn quân không bằng người thắng được chính mình. Và người thắng được mình không cần vũ khí, chỉ cần hơi thở, chỉ cần một phút dừng lại giữa cơn nóng để soi xem tâm mình đang ra sao. Khi ta dừng lại được, cơn bão tan như giọt sương tan trong nắng sớm. Có người hỏi tôi, làm sao để có khí chất? Tôi nói, hãy bắt đầu từ việc lắng nghe. Nghe người khác nói xấu mà không phản ứng vội. Nghe người khác chê mà không vội giận. Nghe tiếng lòng mình khi im lặng, để hiểu rằng bình yên không đến từ bên ngoài, mà từ trong chính ta. Người điềm tĩnh không phải vì họ sinh ra đã hiền, mà vì họ từng bốc đồng, từng trả giá, từng học được rằng lời nói có thể làm đau, hành động có thể hối hận, nên họ chọn giữ mình. Họ hiểu rằng muốn thắng người chỉ cần trí, muốn thắng mình cần tâm. Và chỉ người thắng được tâm mới thật sự tự do. Cuộc đời không bao giờ thiếu bão tố, chỉ là ta có đủ lòng an để đi qua hay không.
Người có khí chất giống như con thuyền có bánh lái vững. Sóng có thể cao, gió có thể mạnh, nhưng thuyền vẫn hướng về bến. Dẫu đời có cuốn đi bao nhiêu điều, họ vẫn giữ được mình, như cội tùng vững chãi trong gió lạnh. Khi ta hiểu rằng bình tĩnh không phải là yếu đuối, mà là biểu hiện của trí tuệ, ta sẽ không còn sợ sóng gió nữa. Vì khi lòng đã yên, chẳng có gì ngoài kia đủ sức làm ta nghiêng. Người điềm tĩnh không cần chứng minh, không cần hơn thua, bởi họ biết cơn bão nào rồi cũng qua. Chỉ có tâm mình là nơi thật sự cần giữ. Và đến khi ấy, ta sẽ nhận ra khí chất không đến từ lời khen, mà từ cách ta đi qua nghịch cảnh. Không từ những gì ta có, mà từ những gì ta giữ được. Người có khí chất là người có thể mỉm cười khi đời chưa kịp minh oan, là người có thể cúi đầu mà không thấy nhục, là người biết rằng gió có thể làm rụng lá, nhưng không thể quật ngã được gốc rễ của một tâm hồn đã yên. Đó chính là khí chất, một thứ ánh sáng lặng lẽ nhưng bền lâu, không phô trương, không cần chứng minh, mà vẫn khiến người khác nể phục. Bởi trong sự bình tĩnh ấy là trí tuệ, là lòng từ bi, là sự hiểu biết sâu sắc rằng đời là vô thường, mà lòng người chỉ yên khi thôi nổi sống. Có một điều rất lạ trong đời sống này, rằng người ta thường dễ nói về những điều lớn lao hơn là bắt tay làm những việc nhỏ bé. Người ta dễ vẽ nên những viễn cảnh huy hoàng, nhưng lại ngần ngại bước đi trên con đường đầy sỏi đá dẫn đến nó. Còn người có năng lực thật sự thường lại im lặng. Họ không cần tô vẽ, không cần chứng minh, bởi họ biết kết quả chính là tiếng nói rõ ràng nhất của đời mình. Có lần, trong một ngôi làng nhỏ nằm bên triền núi, có người thợ mộc tên là An. Ông nghèo đến mức căn nhà chỉ vừa đủ che nắng che mưa. Mỗi ngày, ông cặm cụi với những mảnh gỗ thô, đôi bàn tay chai sạn nhưng ánh mắt luôn tràn đầy sự tập trung và yên tĩnh. Người làng thường trêu, sao ông không chịu ra chợ rao bán tài năng, không phô trương đôi tay khéo léo để kiếm nhiều tiền hơn. Ông chỉ cười, nói khẽ rằng gỗ biết mình sẽ thành gì khi ta đặt tâm vào. Câu nói ấy đơn giản mà sâu. Mỗi chiếc ghế, mỗi khung cửa ông làm ra đều có hồn. Không phải vì ông là người tài giỏi nhất, mà vì ông đặt toàn bộ sự sống của mình vào từng đường cưa, từng nét đục. Có người từng hỏi ông bí quyết. Ông đáp, tôi chỉ làm đến khi tim mình thấy đủ, không phải đến khi người khác thấy đẹp. Thời gian trôi, nhiều nhà trong làng thay chủ, nhiều đồ vật hư nát, nhưng những món đồ do ông An làm vẫn còn nguyên vẹn. Mọi người dần nhận ra, thứ ông để lại không chỉ là gỗ, mà là năng lực của một đời sống có tâm. Người đời nói năng lực là thứ để đi xa, nhưng ít ai hiểu năng lực không đến từ sự khôn ngoan miệng lưỡi, mà từ sự tĩnh lặng trong hành động. Người nói nhiều thường dễ mệt, vì họ phải liên tục bảo vệ cái họ chưa từng thực hiện. Còn người làm thật thì bước đi nhẹ như gió, vì họ không mang gánh nặng của việc chứng minh. Đức Phật từng dạy, cây cho trái không cần khoe hoa, bởi hương thơm tự tìm đến người có duyên. Người có năng lực cũng vậy, không cần phải phô bày, chỉ cần làm bằng tất cả tấm lòng, vạn sự tự nhiên hiển lộ. Có những người cả đời chỉ thích bàn chuyện lớn, ngồi luận đạo, giảng lý nhân sinh, nhưng lại chưa từng sống trọn trong một khoảnh khắc nhỏ. Họ nói về đạo đức, nhưng dễ nổi nóng trước điều trái ý. Họ giảng về kiên nhẫn, nhưng không chịu đợi ai. Họ dạy người khác cách yêu thương, nhưng chưa từng yêu nổi chính mình. Còn người thật sự có năng lực không nói quá nhiều. Họ chọn im lặng làm việc, chọn nhẫn nại làm đường đi, chọn kết quả làm tiếng nói. Trong Phật Pháp, năng lực được gọi là tinh tấn. Tinh là trong sạch, tấn là tiến lên. Nghĩa là người có năng lực là người không bị lười biếng, nghi ngờ, sợ hãi làm trì trệ. Họ cứ âm thầm bước tới, dù không ai khen, dù chẳng mấy ai hiểu. Bởi họ biết mọi công sức chân thật đều được vũ trụ ghi nhận, như hạt giống rơi xuống đất tốt, sẽ nảy mầm đúng lúc, không sớm, không muộn. Người thợ mộc nghèo trong câu chuyện ấy sau này qua đời trong lặng lẽ. Không ai tổ chức tang lễ linh đình, chỉ có vài người học trò cũ đến thắp hương. Nhưng mấy chục năm sau, khi người ta xây lại ngôi chùa cổ trên đồi, vẫn thấy những vị kèo, cột gỗ ông từng chạm khắc còn vững vàng. Sư trụ trì xúc động nói, có những bàn tay làm việc mà như đang thiền.
không ồn ào, không đòi hỏi, chỉ để lại giá trị sống cùng thời gian. Chúng ta sống giữa thời đại mà ai cũng muốn thể hiện mình, ai cũng muốn được thấy, được nghe, được công nhận. Nhưng năng lực thật không cần ồn ào. Người có nội lực luôn toát ra sự an nhiên trong từng việc nhỏ. Họ không bị cuốn vào đám đông, không bị mê hoặc bởi ánh đèn sân khấu. Họ hiểu điều quý nhất không phải là lời khen, mà là lòng yên ổn khi biết mình đang sống đúng với bổn phận. Có người nói làm mà không được ai thấy thì uổng công. Nhưng nếu nghĩ kỹ, ai là người cần thấy? Người khác hay chính mình? Phật dạy, mọi hành động đều tạo nghiệp. Nghiệp tốt không cần ai biết, chỉ cần tâm sáng là đủ. Còn hành động giả, tạo dù rực rỡ đến đâu, cũng chỉ như ngọn nến trước gió, sớm muộn cũng tắt. Người có năng lực thật sự không cần vội. Họ biết rằng mọi điều đều có thời gian ươm mầm và nở hoa. Giống như hoa sen, chẳng vội bung cánh giữa bùn lầy, nhưng khi đến lúc cả ao nước đều tỏa hương. Còn người thích nói mà không làm thì như nước mưa trên lá, rơi xuống nhanh, bốc hơi cũng nhanh, không để lại dấu vết gì của đời mình. Trong cuộc sống, có lẽ ai trong chúng ta cũng từng gặp người như ông An, âm thầm nhưng vững chãi. Có thể đó là người mẹ tảo tần, làm việc suốt ngày mà chẳng than vãn. Có thể là người cha ít nói, chỉ lặng lẽ dựng nên mái nhà cho con. Có thể là một người thầy không nổi tiếng, nhưng gieo hạt lành trong lòng bao thế hệ. Họ là những người làm nhiều, nói ít, nhưng chính họ mới là nền tảng để thế giới này không sụp đổ. Năng lực, suy cho cùng, là khả năng làm cho điều đúng trở thành hiện thực, là sự kiên định trong từng bước đi, là niềm tin không rời dù ai cười chê. Người có năng lực là người biến được ý nghĩ thiện lành thành hành động, biến được lời nói thành kết quả, biến được khó khăn thành cơ hội trưởng thành. Đức Phật từng nói, hành động là tiếng nói của tâm. Khi tâm trong sáng, hành động sẽ sáng. Khi tâm nhiễu loạn, dù nói hay đến đâu, cũng chỉ là mây khói. Thế nên, thay vì mãi đi tìm cách để người khác nhìn nhận mình, hãy làm sao để chính mình có thể nhìn thẳng vào đôi tay, vào việc mình làm mà không thấy hổ thẹn. Và như thế, năng lực không còn là điều để phô trương, mà là hơi thở của một đời sống có ý nghĩa. Là khi ta làm việc nhỏ với tâm lớn, làm điều thiện với lòng yên. Là khi ta im lặng trước lời khen và điềm tĩnh trước lời chê. Là khi ta để việc làm nói thay cho mình, như cây trổ hoa mà chẳng hề khoe sắc. Người thợ mộc ấy có thể nghèo tiền, nhưng giàu phước. Ông chẳng cần danh vọng, chỉ cần mỗi sản phẩm của mình được bền đẹp là ông thấy đủ. Và có lẽ chính cái đủ ấy mới là năng lực lớn nhất trong cuộc đời. Biết dừng khi vượt, biết vui khi làm, biết trân trọng từng khoảnh khắc của việc mình đang làm. Một ngày nào đó, khi ta không còn cần nói quá nhiều để chứng minh, khi việc làm của ta tự nhiên khiến người khác cảm phục, khi ta cảm thấy an vui dù chẳng ai biết đến công sức của mình, thì lúc đó ta đã thật sự có năng lực. Vì năng lực không nằm trong tiếng nói, mà nằm trong dấu vết mà ta để lại, dù là nhỏ nhất, trên con đường mình đã đi qua. Có những vết thương trong đời không nhìn thấy bằng mắt, nhưng lại khiến lòng người rớm máu trong thinh lặng. Ai chưa từng bị phản bội, chưa từng bị hiểu lầm, chưa từng bị làm tổn thương bởi chính người mình tin, thì khó mà hiểu hết giá trị của hai chữ bao dung. Bởi bao dung không phải là lời nói mềm mại, mà là sức mạnh được rèn nên trong lửa đớn đau. Người biết bao dung là người từng trải qua khổ mà không để tâm mình hóa cay. Ngày xưa có một người phụ nữ tên là Mai. Cô và chồng cùng nhau gây dựng mọi thứ từ tay trắng. Họ đã từng nghèo đến mức phải chia nhau từng bát cơm, từng tấm áo. Nhưng rồi khi có của ăn của để, người chồng thay lòng. Anh có người khác, bỏ lại cô cùng đứa con nhỏ. Ngày anh đi, trời mưa lất phất, đứa bé níu áo cha, còn người mẹ chỉ đứng lặng, không nói một lời. Ai cũng nghĩ cô sẽ oán hận, sẽ tìm cách trả thù. Nhưng cô không làm gì cả. Cô chỉ cúi đầu, lặng lẽ dọn dẹp căn nhà cũ, rồi tiếp tục sống. Nhiều năm sau, người chồng kia bị sa sút, bệnh tật, chẳng còn ai bên cạnh. Người đến chăm sóc anh những ngày cuối đời lại chính là người vợ năm xưa. Người ta hỏi vì sao cô làm thế. Cô chỉ nói, anh ấy đã từng là người thân của tôi.
và con tôi mang dòng máu của anh ấy. Tôi không muốn con lớn lên trong oán hận. Câu nói nhẹ như hơi thở, nhưng khiến bao người rơi nước mắt. Bao dung không phải là yếu đuối. Bao dung là sức mạnh của người hiểu được vô thường. Khi ta nhận ra rằng mọi sự đều thay đổi, mọi người đều có thể sai, thì lòng ta tự nhiên bớt khắt khe. Ta thôi nhìn cuộc đời bằng mắt của người đòi hỏi, mà nhìn bằng tâm của người hiểu biết. Khi ấy, tha thứ không còn là sự nhún nhường, mà là trí tuệ. Trong Phật Pháp, Đức Thế Tôn từng dạy, hận thù không thể diệt bằng hận thù, chỉ có từ bi mới dập tắt được hận thù. Người ôm giận dữ là người đang tự thiêu mình trước khi kẻ khác bị đốt. Oán hận như than hồng, càng giữ lâu càng nóng rát lòng. Còn tha thứ như nước mát, chảy qua đâu cũng làm dịu mát nơi đó. Người biết bao dung không phải vì họ không thấy cái sai, mà vì họ không muốn để tâm mình bị cái sai ấy chi phối. Cuộc đời là một dòng sông, có người chọn vớt bùn, có người chọn ngắm trăng yên nước. Khi ta còn chấp vào những tổn thương, ta sẽ chỉ thấy nước đục. Nhưng khi ta buông được, trăng sẽ hiện rõ. Người biết bao dung là người đã hiểu rằng khổ đau cũng là thầy, phản bội cũng là bài học, mất mát cũng là cơ hội trưởng thành. Không ai có thể khiến ta đau nếu ta không nắm giữ ký ức ấy bằng cả hai tay. Có lần, có một người đến hỏi Đức Phật: Bạch Thế Tôn, có người xúc phạm con phải làm sao? Đức Phật hỏi lại: Nếu ai đó tặng ông một món quà, ông không nhận, thì món quà thuộc về ai? Người ấy đáp: Dĩ nhiên thuộc về người tặng. Phật mỉm cười: Cũng vậy, nếu ai đó đem đến lời xúc phạm mà ông không nhận, thì lời đó sẽ quay lại với họ. Tha thứ không phải là chấp nhận cái sai, mà là không cho cái sai cơ hội ở lại trong tâm mình. Bao dung là đức tính của người đã đi qua giông bão mà vẫn giữ được nụ cười, là người đã nếm đủ cay đắng nhưng vẫn biết ngọt ngào ở đâu, là người hiểu rằng đời vốn là cõi tạm, ai cũng mang nghiệp riêng, mà đến ai cũng có lúc lạc lối. Họ không vội phán xét, không ném đá ai, chỉ nhẹ nhàng bước qua, giữ cho lòng mình trong sạch. Có người nói tha thứ cho người khác là cho họ một con đường, nhưng thật ra tha thứ là mở lối cho chính mình. Khi ta mang hận, tâm ta nặng. Khi ta oán, lòng ta khổ. Nhưng khi ta tha thứ, tự nhiên nhẹ bẫng. Giống như buông một tảng đá, ta mới biết tay mình đã mỏi đến nhường nào. Người phụ nữ trong câu chuyện kia, sau khi chồng mất, sống những năm tháng còn lại trong bình an. Cô không giàu có, không được khen ngợi, nhưng khuôn mặt luôn rạng rỡ, ánh mắt dịu dàng. Người làng nói có lẽ vì cô có lòng nhân hậu nên trời thương. Nhưng có lẽ chính lòng bao dung mới là phước lành lớn nhất mà cô tự gieo. Bởi khi tâm không còn oán hận, ta tự nhiên giàu có từ bên trong. Thắng mà không kiêu, thua mà không hận, đó chính là đỉnh cao của tâm bình an. Khi thắng, người trí không tự mãn, vì biết rằng không có gì tồn tại mãi. Khi thua, họ không cay cú, vì hiểu rằng thua cũng là bài học. Trong mọi được mất, họ vẫn giữ lòng quân bình như mặt hồ tĩnh lặng. Bao dung chính là giữ được sự quân bình ấy giữa những cơn sóng của đời. Nhiều người nghĩ rằng bao dung là dung túng, là yếu mềm. Nhưng thực ra, chỉ người có nội lực mạnh mới thật sự bao dung được. Người yếu thì phản ứng, người mạnh thì quan sát. Người yếu thì chấp, người mạnh thì buông. Bao dung không đến từ sợ hãi, mà đến từ hiểu biết. Khi hiểu rằng ai cũng đang chịu đựng nỗi đau riêng, ta sẽ dễ thương hơn, dễ tha thứ hơn. Có những người làm ta tổn thương, không phải vì họ xấu, mà vì họ cũng đang khổ. Họ nói lời nặng vì lòng họ đầy nỗi sợ. Họ phản bội vì chưa đủ hiểu chính mình. Khi nhìn sâu vào bản chất ấy, ta không còn trách họ nữa, chỉ thấy thương. Và đó chính là bước đầu của bao dung. Tha thứ không làm ta nhỏ bé, mà làm ta lớn lên. Giống như cây đại thụ, càng trưởng thành càng biết cúi xuống che mát những cành nhỏ. Người có tâm bao dung cũng vậy, càng hiểu đời, càng không muốn gây thêm đau khổ. Bởi họ biết mỗi người đều đang chiến đấu với chính mình, và người thắng được bản ngã mới là người thắng lớn nhất. Bao dung là nghệ thuật của tâm trí tự do. Khi ta biết tha thứ, ta không còn bị ràng buộc bởi quá khứ. Ta bước đi nhẹ nhàng, không còn mang theo bóng hình cũ kỹ. Còn người sống trong oán hận
dù thân ở hiện tại, nhưng tâm vẫn bị trói trong ngày xưa. Tha thứ chính là chiếc chìa khóa mở cửa cho linh hồn được trở về với bình yên. Cuộc đời này, ai rồi cũng sẽ mắc lỗi. Và có lẽ ta cũng từng làm ai đó đau mà không hay biết. Khi ta đủ khiêm nhường để nhìn nhận điều đó, ta sẽ hiểu vì sao cần tha thứ. Vì trong sự tha thứ cho người khác, ta cũng đang được người khác tha thứ. Như dòng nước khi chảy qua đất, nó không phân biệt sạch hay bẩn, chỉ biết làm mát mẻ khắp nơi đi qua. Bao dung không khiến ta mất gì cả. Nó chỉ lấy đi cái nặng nề trong tim và trao lại sự an nhiên. Khi ta đủ bao dung, ta không cần phải hơn thua. Khi ta đủ bao dung, ta không còn sợ bị tổn thương. Vì khi ấy, ta đã thấy rằng mọi điều đều chỉ là sóng, còn tâm ta là biển. Sóng đến, sóng đi, nhưng biển vẫn rộng. Người phụ nữ năm xưa có thể bị phản bội, nhưng cô không để lòng mình bị tổn thương mãi. Cô chọn tha thứ, chọn bước tiếp bằng nụ cười. Và nhờ vậy, đời cô hóa nhẹ, như bông sen mọc lên từ bùn mà vẫn thơm. Bao dung chính là thế, là biết rằng đời không hoàn hảo, nhưng ta có thể sống trọn vẹn trong điều không hoàn hảo ấy bằng trái tim hiểu biết và yêu thương. Tha thứ không phải là bỏ qua, mà là buông xuống. Không phải quên, mà là không để quá khứ định nghĩa hiện tại. Và khi ta có thể chúc phúc cho người từng làm mình đau, ấy là lúc ta đã thật sự chiến thắng. Không phải thắng người kia, mà thắng chính cơn sân hận trong mình. Bao dung, vì thế, không chỉ là một đức hạnh, mà là một con đường trở về với sự bình an. Khi lòng ta rộng, cuộc đời tự nhiên cũng dịu. Khi ta nhìn ai bằng ánh mắt thương, thế giới sẽ bớt đi một điều ác. Và khi ta có thể mỉm cười giữa những điều không như ý, đó là lúc tâm ta đã thật sự lớn. Người mạnh không phải là người luôn chiến thắng, mà là người vẫn hiền hòa sau những mất mát. Người trí không phải là người biết nhiều, mà là người biết buông đúng lúc. Và người bao dung không phải là người dễ dãi, mà là người đã nhìn thấu vô thường nên không còn muốn giữ lại hận thù. Vì thế, hãy tập bao dung, không chỉ cho người khác mà cho chính mình. Tha thứ cho những lỗi lầm, cho những lần vấp ngã, cho những điều không như ý. Bởi khi lòng ta bao dung, đời sẽ dịu lại như cơn gió cuối chiều thổi qua cánh đồng lúa chín. Và khi đó, ta sẽ thấy hóa ra an yên không ở đâu xa. Nó nằm trong trái tim biết mỉm cười dù đã từng tổn thương. Trong cuộc đời, có những lúc ta đứng giữa đám đông ồn ào, ai cũng nói, ai cũng hùa theo, mà lòng mình thấy nghẹn. Ta biết điều đó sai, nhưng lại sợ. Sợ bị cô lập, sợ mất lòng, sợ bị đánh giá. Và chính nỗi sợ ấy đã khiến bao người chọn im lặng. Nhưng cũng chính trong những lúc như vậy, ánh sáng của khí phách mới thật sự được thắp lên. Bởi giữa muôn ngàn tiếng nói a vua, chỉ cần một người dám nói thật, dám đứng thẳng, thế gian này đã bớt đi một bóng tối. Khí phách không phải là to tiếng, cũng không phải là chống đối. Nó là sự thẳng ngay từ tâm, là bản lĩnh không bị lung lay bởi quyền thế hay lợi danh. Người có khí phách là người dám làm điều đúng dù không ai đứng về phía họ, là người dám giữ lương tâm ngay cả khi điều đó khiến họ mất mát. Bởi họ hiểu thà chịu thiệt một chút còn hơn sống suốt đời với cái cúi đầu trong hổ thẹn. Ngày xưa có một người lính trẻ tên An. Anh sinh ra trong một gia đình nghèo, nhập ngũ khi tuổi đời còn xanh. Trong quân ngũ, anh là người kỷ luật, trung thực, được cấp trên tin tưởng. Một ngày, đơn vị anh nhận mệnh lệnh phải di dời dân khỏi khu đất để phục vụ cho một dự án. Nhưng khi đến nơi, An thấy đó là vùng đất người dân nghèo sinh sống bao đời, có đền thờ, có mồ mả tổ tiên. Họ khóc lóc, van xin, nói rằng họ không muốn mất quê hương. An đứng trước hai lựa chọn, hoặc thi hành lệnh, hoặc bảo vệ dân. Nếu làm theo lệnh, anh sẽ giữ được chức vụ, được khen thưởng. Nếu cãi lệnh, anh sẽ bị kỷ luật, thậm chí bị tước quân hàm. Đêm đó, An ngồi một mình trước doanh trại, nhìn lên bầu trời tối đen. Trong lòng anh, hai tiếng lương tâm cứ vang lên mãi. Anh nhớ lời cha dạy ngày xưa: con có thể nghèo, có thể thua, nhưng đừng bao giờ đánh mất cái ngay trong lòng. Sáng hôm sau, anh quyết định trình bày sự thật với cấp trên, đề nghị tạm hoãn việc di dời để tìm phương án nhân đạo hơn. Kết quả,
anh bị giáng chức. Nhưng vài tháng sau, khi có đoàn thanh tra về, sự việc được xem xét lại và An được minh oan. Cấp trên khi ấy mới hiểu rằng chính sự thẳng thắn của anh đã cứu cả đơn vị khỏi một sai lầm lớn. Người dân biết chuyện, coi anh như ân nhân. Và từ đó, trong lòng họ, cái tên An trở thành biểu tượng của một người lính có khí phách. Câu chuyện ấy nghe tưởng xa, nhưng thật ra gần lắm. Trong mỗi chúng ta, có những lúc cũng như người lính kia, bị đặt giữa lằn ranh của đúng và sai, giữa an toàn và lương tâm. Có người chọn im lặng, chọn an phận. Có người chọn nói thật dù phải chịu thiệt. Và chính sự chọn lựa ấy làm nên phẩm chất con người. Người dám đứng thẳng giữa cái sai có thể cô đơn, nhưng lòng họ không nặng. Người thuận theo cái sai để yên thân có thể yên ổn, nhưng giấc ngủ của họ chẳng bao giờ thật sự bình yên. Khí phách là ngọn lửa của nhân cách. Nó không ồn ào, không phô trương, nhưng sáng mãi trong bóng tối. Người có khí phách không cần người khác công nhận, họ chỉ cần chính mình không xấu hổ. Trong Phật Pháp, Đức Phật dạy rằng tâm ngay là gốc của mọi thiện pháp. Khi tâm ta ngay, hành động ta sẽ đúng. Khi hành động ta đúng, đời ta sẽ trong sáng như gương. Còn nếu tâm đã cong, dù ta có thành công, vẫn không thể thấy bình an. Có người nói, thời nay sống chính nghĩa thì khó lắm. Nhưng khó không có nghĩa là không thể. Cái khó chỉ nằm ở chỗ ta dám hay không dám. Dám nói thật khi ai cũng giả vờ, dám làm đúng khi ai cũng làm sai, dám giữ lòng mình khi ai cũng chạy theo lợi ích. Mỗi lần dám như thế, ta thêm một phần khí phách. Mỗi lần cúi đầu trước cái sai, ta đánh mất một phần tự trọng. Người có khí phách không cần phải chống lại ai, họ chỉ cần trung thành với lẽ phải. Họ không cần phải chứng minh điều gì, vì thời gian sẽ chứng minh cho họ. Giống như ngọn núi, đứng lặng mà sừng sững giữa trời. Có gió, có bão, nhưng núi không nghiêng. Khí phách cũng vậy, không cần lời, chỉ cần sự vững chãi trong tâm. Có lần, một vị thiền sư được hỏi, thưa thầy, thế nào là người có khí phách? Là người giữ được bình thản trước cái sai, nhưng không làm ngơ với nó. Không phải nổi giận, không phải tranh cãi, mà là dùng ánh sáng của chân thật để soi rọi bóng tối. Người có khí phách không cần lên án, chỉ cần sống ngay. Sự ngay thẳng của họ chính là tấm gương cho người khác soi mình. Trong một thế giới mà người ta chạy theo hào nhoáng, thật khó để giữ lòng trung thực. Nhưng chính vì hiếm nên khí phách mới quý. Giữa đám đông ồn ào, người dám nói điều thật lòng là người dũng cảm nhất. Giữa những lời nịnh hót, người dám nói lời chân thành là người đáng kính nhất. Và giữa những bàn tay tranh giành, người dám buông bỏ mà vẫn mỉm cười là người mạnh nhất. Khí phách không phải là thứ có thể học trong sách, mà là kết quả của sự rèn luyện tâm hồn. Người từng trải qua mất mát, từng va vấp, từng chứng kiến bất công mà vẫn giữ được niềm tin vào điều thiện, ấy là người có khí phách. Họ biết rằng làm điều đúng có thể khiến mình thiệt, nhưng không làm điều đúng sẽ khiến mình nhỏ lại. Người có khí phách không quan tâm đến thắng thua, họ chỉ quan tâm đến đúng sai. Họ không chọn con đường dễ, mà chọn con đường ngay. Bởi họ hiểu mọi lợi lộc rồi sẽ qua, chỉ có lương tâm là thứ ở lại. Khi họ làm điều thiện, không cần ai biết. Khi họ thấy điều ác, không thể làm ngơ. Và dù đời có quay lưng, họ vẫn không đổi hướng. Có người từng nói, sống chính nghĩa không khiến ta giàu hơn, nhưng khiến ta đáng kính hơn. Bởi sự giàu có của nhân cách là thứ không thể mua được. Nó được xây bằng những lần dám nói thật, dám chịu thiệt, dám đứng thẳng giữa cái sai. Khi ta có khí phách, ta không cần ai bảo vệ, vì chính lẽ phải đã che chở cho ta. Khí phách của con người giống như cột sống. Cột sống cong, thân sẽ gập. Cột sống thẳng, dáng người tự nhiên hiên ngang. Cũng vậy, khi tâm ta thẳng, cuộc đời ta tự nhiên có tư thế. Không phải tư thế của quyền lực, mà là tư thế của phẩm giá. Người có khí phách bước đi giữa đời nhẹ tênh, vì không mang theo nỗi sợ. Họ không sợ bị ghét, không sợ bị cô đơn, chỉ sợ đánh mất chính mình. Trong mỗi chúng ta đều có sẵn một phần khí phách, chỉ là đôi khi ta quên mất. Ta thỏa hiệp với điều sai nhỏ, để rồi dần dần quen với cái sai lớn. Ta cúi đầu một lần, rồi thêm một lần nữa, cho đến khi không dám nhìn thẳng vào gương.
và đến khi nhận ra thì lòng đã mỏi. Bởi thế, giữ khí phách không chỉ là dũng cảm, mà còn là giữ lòng tự trọng, giữ ánh sáng cho chính mình. Người xưa nói, thà làm ngọc vỡ còn hơn ngói lành. Ngọc vỡ vẫn sáng, ngói lành vẫn tầm thường. Cái sáng của ngọc chính là khí phách của người ngay thẳng. Trong bóng tối, chỉ cần một viên ngọc sáng cũng đủ soi cho kẻ lạc đường. Người có khí phách cũng vậy, chỉ cần đứng thẳng thôi cũng đã khiến người khác muốn soi lại mình. Khí phách không làm ta giàu, nhưng giúp ta sống đường hoàng. Không làm ta hơn người, nhưng khiến ta không hổ thẹn. Và một người không hổ thẹn chính là người tự do nhất. Họ không cần trốn chạy, không cần giải thích. Họ chỉ cần sống sao cho tối về, có thể nhìn lên trời mà lòng vẫn yên. Cuộc đời này cần những người như thế. Những người dám nói thật, dám làm đúng, dám chịu trách nhiệm. Dẫu có ít, nhưng chính họ giữ cho xã hội này còn ánh sáng. Nếu ai cũng chỉ biết cúi đầu, bóng tối sẽ lan tràn. Nhưng chỉ cần một người dám đứng thẳng, thế gian đã có hy vọng. Bởi thế, hãy giữ cho mình khí phách dù đời có nhiều cám dột. Đừng để cái sai khiến ta mù, đừng để cái lợi khiến ta mờ. Giữa bão giông, giữ được lòng ngay là giữ được cả bầu trời. Và khi ta dám đứng thẳng giữa cái sai, không vì hơn thua mà vì lẽ phải, ấy là khi ta thật sự trở thành con người đáng kính. Người có khí phách không cần nói lớn, họ chỉ cần sống thật. Không cần chứng minh, chỉ cần sống đúng. Và dù có một mình, họ vẫn không thấy cô độc, vì lẽ phải luôn đồng hành cùng họ. Trong ánh nhìn an nhiên của người như thế, có một thứ mà không quyền lực nào có thể mua được: sự tự tại của một tâm hồn trong sáng. Có một loại sức mạnh không ồn ào, không phô trương, không cần ai nhìn thấy vẫn khiến người khác tự cúi đầu kính trọng. Sức mạnh ấy gọi là khiêm nhường. Người càng đứng trên cao càng biết cúi đầu, vì họ hiểu rằng một cái cây trĩu quả thì cành sẽ cong xuống, còn cây rỗng ruột mới vươn mình kiêu hãnh. Cuộc đời vốn là dòng sông dài, nếu cứ muốn hơn thua, muốn chứng tỏ, ta sẽ chỉ khiến nước trong lòng mình đục. Chỉ khi biết lắng xuống, ta mới thấy được bầu trời phản chiếu nơi đáy nước. Khiêm nhường không phải là hạ thấp bản thân, mà là biết mình ở đâu và giữ tâm đúng chỗ. Người khiêm nhường không tranh công, không đổ lỗi, không để lòng bị khuấy động bởi lời khen hay tiếng chê. Họ hiểu rằng tất cả lời ca ngợi hôm nay có thể hóa thành phán xét ngày mai, nên chỉ mỉm cười để mọi thứ đi qua như gió thổi ngang đồng. Người có trí không tìm ánh sáng bên ngoài, vì ánh sáng thật sự đã ở trong tâm mình. Có một câu chuyện cũ về một vị thiền sư nổi tiếng. Ông đã dạy bao thế hệ đệ tử, được vua chúa trọng vọng, danh tiếng vang xa khắp vùng. Thế nhưng mỗi khi đến giờ ăn, ông vẫn cùng học trò ra giếng múc nước, cùng rửa bát, lau bàn, gánh củi. Một lần có người hỏi: "Thưa thầy, sao thầy không để chúng con làm? Thầy cần gì phải tự tay làm những việc nhỏ như vậy?" Vị thiền sư cười hiền, đáp rằng: "Nếu ta cho rằng có việc nhỏ và việc lớn, thì lòng ta đã chia hai. Khi rửa bát, ta rửa chính cái tâm kiêu ngạo của mình. Khi gánh nước, ta gánh về cho mình sự bình an." Lời ấy khiến bao người ngộ ra, sự vĩ đại thật sự của con người không nằm ở những gì họ đạt được, mà ở cách họ đối diện với chính mình sau khi đạt được. Khiêm nhường là thước đo của trí tuệ, là cánh cửa dẫn đến sự an nhiên. Người càng hiểu sâu, càng ít nói. Người càng có trí, càng biết lặng im. Vì họ hiểu rằng kẻ nói nhiều thường là kẻ chưa đủ lắng, kẻ khoe khoang thường là kẻ chưa đủ sáng. Trong đời, ta sẽ gặp nhiều người thích được khen, thích được tôn vinh, thích thấy người khác đứng dưới mình. Nhưng người khiêm nhường lại chọn bước lùi, không vì sợ hãi, mà vì hiểu đạo. Họ biết một bước lùi đúng lúc là một bước tiến vào lòng người. Họ không cần đứng trên đỉnh để thấy mình cao, chỉ cần giữ tâm phẳng lặng là thấy mình đục. Khiêm nhường không khiến ta thua thiệt, ngược lại, nó làm ta được nhiều hơn ta tưởng. Người khiêm nhường được người khác tin, được trời đất thương, được phước lành âm thầm nâng đỡ. Vì khi tâm không còn cao ngạo, vũ trụ sẽ nhẹ nhàng dẫn ta đến nơi đúng. Ngược lại, người kiêu mạn, dù tài năng đến đâu, cũng sớm bị ngã. Bởi tự cao là chiếc thuyền rỗng trôi giữa biển lớn, chỉ cần một làn gió nhẹ cũng đủ lật nhào. Đức Phật từng dạy,
như nước chảy xuống chỗ thấp. Người có đức hạnh luôn biết hạ mình. Còn kẻ kiêu căng như ngọn lửa cháy bốc, sớm tàn khi hết dầu. Thế nên người tu không cần gấp gáp chứng tỏ mình đã giác ngộ, mà chỉ cần sống tỉnh thức, nhẹ nhàng, biết tôn trọng từng điều nhỏ trong đời. Khiêm nhường là biểu hiện của người đã hiểu sâu về vô thường, vì họ biết hôm nay ta được khen, ngày mai có thể bị chê. Hôm nay ta ở trên, ngày mai có thể ở dưới. Tất cả chỉ là một làn gió đổi chiều. Một người học đạo càng đi xa càng thấy mình nhỏ bé, vì trí tuệ không làm ta kiêu, trí tuệ làm ta cúi đầu. Càng học nhiều, ta càng hiểu rằng có biết bao điều mình chưa biết. Càng sống lâu, ta càng thấy thế gian này chẳng có ai hơn ai, chỉ có ai hiểu mình hơn mà thôi. Khiêm nhường chính là bước đầu của trí tuệ. Người kiêu ngạo thấy mình đầy nên không còn chỗ để học. Người khiêm nhường biết mình rộng nên mới có thể nhận thêm. Có lần một vị tăng trẻ hỏi thiền sư rằng: thưa thầy, làm sao để con luôn giữ được khiêm nhường giữa những lời khen? Thầy chỉ im lặng múc một gáo nước đổ vào chén cho đầy, rồi mỉm cười hỏi: con còn rót thêm được nữa không? Vị tăng lắc đầu. Thầy nói: khi con thấy mình đã đủ thì dù có người rót cho con bao nhiêu lời khen, con cũng không nhận được nữa. Hãy để tâm mình như chiếc chén trống, nước vào bao nhiêu cũng được, nhưng đừng giữ cho đầy. Câu trả lời ấy giản dị nhưng là minh triết của một đời. Người khiêm nhường sống như dòng nước, đi qua mọi nơi, chảy qua mọi hình dạng, nhưng không bao giờ khoe mình là nước. Họ làm điều thiện, không cần ai biết. Họ giúp người khác, không cần ai cảm ơn. Họ hiểu rằng phước thật sự không nằm ở việc được khen, mà ở việc lòng mình thấy nhẹ. Khiêm nhường cũng là cách ta học được bài học về sự tĩnh lặng. Giữa những ồn ào của đời, người biết im lặng là người giữ được mình. Bởi im lặng không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người đã hiểu. Họ không cần tranh cãi để chứng minh, vì chân lý không cần tiếng ồn. Họ không cần phản bác để thắng, vì cái thắng thật sự là giữ được bình an trong lòng. Một người từng được cả làng tôn kính vì tài năng chữa bệnh. Ông cứu nhiều người, được dân làng gọi là thầy thuốc thánh. Nhưng có một ngày, một người bệnh chết dưới tay ông vì căn bệnh quá nặng. Người ta quay sang chê trách, mắng nhiếc, nói ông không còn linh nghiệm. Ông chỉ cúi đầu, đốt hương cầu nguyện cho người đã mất, rồi lặng lẽ tiếp tục cứu những người khác. Ai đó hỏi ông: sao thầy không thanh minh? Ông đáp: thanh minh cho ai? Người hiểu mình thì chẳng cần nói, người không hiểu thì nói cũng vô ích. Câu ấy khiến người nghe rơi nước mắt, vì nhận ra sức mạnh của sự khiêm nhường là biết lùi lại khi người khác còn đang nổi giận. Khiêm nhường không phải là làm cho người khác xem, mà là để lòng mình không bị lửa kiêu đốt cháy. Khi ta biết cúi đầu, trời sẽ nâng ta lên. Khi ta biết lắng nghe, người khác sẽ sẵn lòng mở lòng. Khi ta biết nhường một bước, ta sẽ thấy cả con đường. Bao nhiêu tranh cãi, bao nhiêu khổ đau, bao nhiêu mất mát trong đời đều sinh ra từ cái ngã quá lớn. Khiêm nhường chính là con đường đưa ta ra khỏi những ràng buộc đó. Một đời người có thể không cần nổi danh, không cần nhiều của cải, nhưng nhất định phải học được cách khiêm nhường. Vì đó là chiếc áo đẹp nhất của người có trí. Nó không phai theo thời gian, không bạc màu theo năm tháng. Người khiêm nhường đi đến đâu cũng để lại cảm giác dễ chịu, ấm áp như một làn hương nhẹ trong gió. Họ không cần để lại tiếng tăm, chỉ cần để lại thiện cảm trong lòng người. Và khi đêm xuống, chỉ có mình ta đối diện với chính mình. Điều khiến lòng ta bình an không phải là những điều đã chứng tỏ, mà là sự tĩnh lặng của tâm khiêm nhường. Một người im lặng giữa lời khen, mỉm cười giữa lời chê, đó mới là người đã học được cách sống giữa đời mà không để đời cuốn đi. Khiêm nhường chính là đạo của người tỉnh, là hương của người có trí, và là nền tảng của mọi an nhiên. Có những lúc trong đời ta đứng giữa ngã ba đường, gió thổi bốn hướng, ai cũng bảo mình đúng, ai cũng nói đường họ sáng hơn. Nhưng chỉ có người đủ tỉnh, đủ sáng trong tâm mới biết con đường nào thật sự dẫn về bình an. Kiên định không phải là bướng bỉnh, mà là giữ được lòng mình giữa bao nhiêu cám dỗ vẫy gọi. Người kiên định giống như ngọn núi giữa biển sương. Gió có thổi, mưa có rơi, vẫn đứng đó trầm tĩnh và vững chãi. Thế gian vốn nhiều ngã rẽ,
Có con đường rải đầy hoa, có con đường phủ bụi mờ, có con đường quanh co như thử thách lòng người. Ai cũng muốn đi con đường dễ, ít chông gai, nhưng ít ai hiểu rằng chỉ con đường khó mới giúp ta rèn tâm và thấy rõ chính mình. Người kiên định không chọn đường dễ, họ chọn đường đúng. Vì họ biết đường đúng có thể dài hơn, cô đơn hơn, nhưng khi đến đích, lòng họ sẽ nhẹ như mây, không vướng bận điều gì. Ngày xưa có một người thợ bạc nghèo sống trong một ngôi làng nhỏ. Ông nổi tiếng khéo tay, làm ra những món đồ tinh xảo, nhưng vẫn sống thanh bần, không màng danh lợi. Một hôm, một thương nhân giàu có đến, đặt ông làm một món trang sức giả nhưng gắn nhãn thật để bán giá cao. Nếu ông đồng ý, ông sẽ có số tiền lớn chưa từng có, đủ để sống sung túc đến hết đời. Người thợ bạc im lặng rất lâu. Ông biết chỉ cần nói một lời, cuộc sống khổ cực này sẽ chấm dứt. Nhưng ông cũng biết nếu đồng ý, ông sẽ đánh mất thứ quý hơn cả vàng bạc ư. Đó là lòng trung thực của chính mình. Cuối cùng, ông từ chối. Thương nhân cười nhạt, nói rằng ông ngu ngốc, bỏ lỡ cơ hội cả đời. Ông chỉ mỉm cười đáp, vàng có thể làm sáng mắt người khác, nhưng không thể làm sáng được tâm mình. Vài năm sau, tiếng lành về sự trung thực của ông vang xa. Nhiều người đến tìm, đặt hàng, tin tưởng. Ông không giàu có, nhưng sống thanh thản. Khi nhắm mắt, ông để lại cho con không phải của cải, mà là danh tiếng trong sạch và lòng tự trọng. Câu chuyện ấy nghe giản dị, nhưng là minh chứng cho một chân lý. Người kiên định giữ được tâm, dù bị đời xoay vần, cuối cùng sẽ không bao giờ thua thiệt. Vì thắng hay thua không nằm ở tiền tài, mà ở sự yên ổn trong lòng. Phật dạy, người có chánh niệm thì không bị đời lôi kéo. Chánh niệm chính là gốc của kiên định. Khi ta biết mình đang ở đâu, đang làm gì, đang hướng về điều gì, thì dù ai nói ngã nói nghiêng, ta vẫn như tảng đá giữa dòng nước chảy, không bị cuốn đi. Người kiên định không phải là người không sợ, mà là người biết sợ điều sai. Họ biết sợ lòng mình dao động trước lợi lộc, sợ tâm mình mờ trước những lời ngon ngọt. Họ giữ được bình tâm giữa những cám dỗ vì biết tất cả rồi cũng sẽ qua. Tiền tài có thể mất, danh vọng có thể tan, nhưng nếu mất lòng tin và đạo nghĩa thì chẳng còn gì để đứng dậy. Đức Phật từng nói, gió không thể lay động ngọn núi, cũng như lời khen chê không thể lay người đã tu tập vững vàng. Người kiên định chính là người có tâm như núi. Họ không để cảm xúc tạm bợ dẫn đường, không để người khác quyết định thay hướng đi của mình. Mỗi bước họ đi đều có ý thức, có sáng suốt, có niềm tin. Và niềm tin ấy không đặt vào người, mà đặt vào đạo lý. Trong cuộc sống hiện đại, cám dỗ không chỉ đến từ tiền bạc hay quyền lực. Nó đến từ sự hơn thua, từ lòng đố kỵ, từ nỗi sợ bị tụt lại phía sau. Người ta chạy theo danh tiếng, số lượt yêu thích, ánh nhìn của người khác, mà quên mất rằng điều quan trọng không phải là được thấy, mà là được sống đúng. Người kiên định không để bản thân bị xô đẩy bởi đám đông. Họ biết rõ ai cũng có con đường riêng, không cần bước chân mình phải giống ai. Một người bạn từng kể, tôi nghe rằng có lần anh bị mời vào một công việc béo bở, nhưng để có được nó, anh phải đồng ý che giấu vài sai phạm trong hồ sơ. Lúc ấy, anh đang nghèo, nợ nần, cuộc sống chật vật, nhưng anh từ chối. Nhiều người bảo anh dại, cơ hội đến rồi mà không biết nắm. Anh chỉ cười, nói rằng nếu phải bán đi sự trong sạch để mua lấy thành công, thì đó không còn là thành công nữa. Nhiều năm sau, người từng mời anh bị điều tra, còn anh vẫn sống bình an, làm việc nhỏ nhưng lòng thanh thản. Anh nói, chỉ cần đêm về nằm xuống, không thấy hổ thẹn, ấy là giàu nhất đời. Kiên định là sức mạnh của tâm, không bị dao động. Người kiên định không cần nhiều lời, vì mỗi hành động của họ đã là minh chứng. Họ không sợ bị chậm, không sợ bị thiệt, vì họ hiểu điều gì thật thì sớm muộn cũng sẽ sáng. Họ giống như hạt mầm dưới đất, bị chôn vùi, bị giẫm đạp, nhưng vẫn âm thầm lớn lên. Một ngày, khi mặt trời lên, hạt ấy nảy mầm, vươn mình, đứng thẳng giữa ánh sáng. Trong đời sống tu hành cũng vậy. Nhiều người bắt đầu bằng niềm tin lớn, nhưng chỉ cần gặp chướng duyên, gặp lời chê hay thấy kết quả không như ý là bỏ cuộc. Họ quên rằng
Hoa sen phải mọc từ bùn mới thơm, con người phải đi qua khổ mới mạnh. Kiên định là giữ vững niềm tin, ngay cả khi không ai tin mình nữa. Là đi tiếp dù con đường tối, vì biết ánh sáng không bao giờ tắt với người có tâm sáng. Đức Phật từng bị người đời hiểu lầm, chê bai, thậm chí chống đối. Nhưng Ngài không oán, không giận, không lay động. Vì Ngài biết chân lý không cần bảo vệ bằng lời, mà bằng sự hiện hữu của nó. Cũng như mặt trời, dù mây có che, ánh sáng vẫn có đó. Người kiên định trong đạo cũng vậy. Họ không tranh, không cãi, chỉ lặng lẽ làm điều đúng, vì họ tin thời gian là vị thầy công bằng nhất. Trong những lúc yếu lòng, ta dễ bị dao động. Nhưng hãy nhớ, gió chỉ có thể thổi ngã cây chưa kịp bén rễ. Còn cây đã bám sâu vào đất, dù bão lớn đến đâu, vẫn trụ vững. Tâm ta cũng vậy. Nếu mỗi ngày biết quán chiếu, biết trở về hơi thở, biết giữ chánh niệm, thì dẫu đời có thử thách, ta vẫn đứng yên. Người kiên định không cần nói rằng mình mạnh, họ chỉ cần đứng vững, thế là đủ. Có người nói kiên định khiến ta cô đơn. Điều đó đúng, nhưng chỉ trong chốc lát. Vì sau khi đi qua đoạn cô đơn ấy, ta sẽ thấy mình tự do. Người dao động sống theo người khác, người kiên định sống theo tâm mình. Người dao động bị cuốn vào ồn ào, người kiên định nghe được tiếng nói trong lòng. Và khi đã nghe được tiếng lòng, họ sẽ không còn sợ lạc đường. Một đời người, nếu có thể học được một điều, thì hãy học cách kiên định với điều đúng. Không phải để chứng tỏ, mà để giữ tâm trong sạch. Khi đời đưa ra cám dỗ, hãy mỉm cười mà đi tiếp. Khi người khác lung lay, hãy nhẹ nhàng mà đứng yên. Vì rốt cuộc, ai kiên định sẽ đi đến cùng, còn ai dao động sẽ mãi vòng quanh trong mê lộ. Khi đêm xuống, chỉ có ta đối diện với chính mình. Không còn tiếng khen chê, không còn lợi danh, chỉ còn câu hỏi: hôm nay ta đã giữ được tâm mình chưa? Nếu câu trả lời là có, thì đó đã là một ngày an. Kiên định chính là như thế, không phải chống lại thế gian, mà là giữ được lòng không đổi giữa muôn biến đổi. Người giữ được như vậy chính là người đã đi được một bước dài trên con đường giác ngộ. Có những điều trong đời không ai dạy mà ta vẫn phải biết giữ. Giống như người đi trong đêm phải giữ ngọn đèn để không lạc lối, con người cũng cần giữ lấy lòng tự trọng để không đánh mất chính mình. Tự trọng là hàng rào cuối cùng giữa con người và sự sa ngã. Khi đã bước qua hàng rào ấy, người ta có thể giàu lên, có thể được khen, nhưng trong lòng sẽ chẳng còn yên. Người có tự trọng không cần ai giám sát. Họ không làm điều trái đạo, ngay cả khi chẳng ai biết, vì họ hiểu rằng dù người đời không thấy, lương tâm mình vẫn thấy. Giống như bóng đêm có thể che được đôi mắt, nhưng không thể che được ánh sáng trong lòng. Đức Phật dạy rằng điều đáng sợ không phải là người khác biết ta sai, mà là chính ta biết mình sai mà vẫn cố làm. Ngày xưa có một người nông dân nghèo sống bên bìa rừng. Một buổi sáng, trên đường ra đồng, ông nhặt được một chiếc ví dày cột, bên trong đầy tiền và giấy tờ. Ông nhìn quanh, không thấy ai. Trong lòng ông thoáng hiện lên một ý nghĩ: nếu giữ lại, ông có thể mua hạt giống, sửa nhà, cuộc sống bớt khổ. Nhưng rồi ông ngồi xuống, nhìn bàn tay chai sần của mình và thấy lòng trĩu nặng. Ông nghĩ đến người mất ví. Có lẽ họ đang lo lắng, có lẽ đó là tiền dành dụm cả năm của họ. Sau một hồi suy nghĩ, ông quyết định mang ví đến nhà chức trách để trả lại. Hôm sau, người mất ví tìm đến, bật khóc khi nhận lại tài sản. Họ muốn tặng ông một phần tiền, nhưng ông từ chối. Ông chỉ cười, nói rằng của ai thì nên về với người đó, còn lòng mình thì nên sạch để ngủ cho yên. Câu nói ấy khiến cả làng kính phục. Từ đó, người ta không chỉ nhớ đến ông là người nghèo, mà là người có nhân cách. Câu chuyện ấy không chỉ là chuyện của riêng ông nông dân năm nào. Nó là bài học cho tất cả chúng ta. Giữa một thời đại mà người ta sẵn sàng đánh đổi danh dự để lấy lợi nhỏ, sẵn sàng nói dối để được khen, sẵn sàng cúi đầu trước quyền lực để có chút ấm no. Nhưng người có tự trọng thì khác. Họ có thể thiếu nhưng không hèn, có thể khổ nhưng không bận, có thể đói nhưng vẫn giữ lòng ngay. Tự trọng là chiếc gương trong suốt mà mỗi ngày ta soi lại mình. Khi gương còn trong, ta thấy rõ đâu là đúng, đâu là sai.
Khi gương bị bụi của tham, của sợ, của giả dối phủ lên, ta sẽ dần không còn nhận ra gương mặt thật của mình nữa. Thế nên, người khôn không phải là người có nhiều mưu kế, mà là người biết giữ gương lòng cho sáng. Có một điều kỳ lạ là người tự trọng thường sống giản dị, nói ít mà lòng yên. Họ không cần chứng minh mình tốt, vì họ biết việc mình làm đã đủ nói. Khi bị hiểu lầm, họ không vội phân bua, chỉ im lặng để thời gian trả lời. Khi bị thiệt thòi, họ không oán than, vì họ biết nhân quả là công bằng. Họ tin rằng mất của có thể làm lại, mất danh có thể gầy dựng, nhưng mất lòng tự trọng thì chẳng còn gì để gầy dựng nữa. Người ta có thể sống không giàu, nhưng không thể sống không liêm sỉ. Vì tự trọng là nền tảng của nhân cách, là cội nguồn của đạo đức. Một người tự trọng không cần người khác khen, chỉ cần khi đêm xuống, họ nằm xuống mà lòng không ray rứt. Còn người không biết xấu hổ, dù ngủ trên nệm êm, lòng họ cũng chẳng bao giờ yên. Có lần, một người hỏi một vị thiền sư rằng: "Thưa thầy, thế nào là sống đúng đạo?" Ngài mỉm cười đáp: "Là sống sao để khi một mình cũng không thấy hổ thẹn." Câu trả lời ấy giản dị mà sâu. Bởi đạo đức thật không nằm ở chỗ ta nói gì trước mặt người khác, mà ở chỗ ta làm gì khi không ai nhìn thấy. Tự trọng khiến con người giữ được cốt cách, ngay cả khi bị nghèo đè nặng. Nó là thứ giúp ta không bị đồng tiền điều khiển, không bị danh lợi làm mờ mắt. Người có tự trọng luôn đặt câu hỏi: việc này có đúng với lương tâm không? Có làm hại ai không? Có khiến lòng mình bận không? Nếu câu trả lời là có, họ dừng lại, dù cơ hội có hấp dẫn đến đâu. Trong chùa, các bậc thầy thường dạy, giữ giới không chỉ là giữ cho thân, mà là giữ cho tâm được an. Giới chính là ranh giới của tự trọng. Khi ta làm điều sai, lòng ta tự bất an, dù không ai trách. Còn khi ta giữ được giới, dù bị người đời hiểu lầm, ta vẫn bình thản, vì biết mình không trái đạo. Giữ được tâm ngay thẳng giữa đời công, đó chính là biểu hiện cao nhất của tự trọng. Thế giới hôm nay đầy cám dỗ. Người ta dễ dàng bán rẻ sự thật để lấy sự thuận tiện, dễ dàng quên đi danh dự để đổi lấy lợi nhuận. Nhưng càng trong thời như vậy, người giữ được lòng tự trọng càng quý. Họ như ngọn nến nhỏ trong đêm tối, không sáng rực rỡ, nhưng đủ để soi đường cho mình và cho người khác. Phật từng dạy rằng của cải lớn nhất là tâm trong sạch. Tâm trong sạch ấy chính là kết quả của lòng tự trọng. Vì khi ta biết xấu hổ trước điều sai, ta không dám làm ác. Khi ta biết trân trọng nhân cách, ta không dám lừa dối. Khi ta biết sợ mất lòng ngay, ta sẽ không vì chút lợi mà đánh mất bản thân. Có một vị lão tăng từng nói với đệ tử rằng: khi con đói, hãy ăn. Khi con khát, hãy uống. Nhưng khi con bị cám dỗ, hãy dừng lại. Vì đó là lúc lòng tự trọng bị thử thách. Nếu con giữ được lòng ngay trong những phút yếu mềm nhất, thì con đã vượt qua được chính mình. Người thua đời không đáng sợ, người thua chính mình mới là kẻ thật sự đáng thương. Tự trọng không phải là thứ để khoe, mà là để giữ. Giữ trong im lặng, giữ bằng hành động nhỏ, giữ bằng việc không làm điều trái, dù chỉ trong ý nghĩ. Một lời nói dối, một việc làm gian, tưởng chừng vô hại, nhưng chính là vết nứt đầu tiên trong bức tường của nhân cách. Nếu không kịp nhận ra, bức tường ấy sẽ sụp đổ. Người có tự trọng sống nhẹ nhõm, không cần sợ ai phát hiện điều gì, vì chẳng có gì để giấu. Họ có thể nghèo, nhưng lòng giàu. Có thể yếu thế, nhưng khí phách mạnh mẽ. Có thể bị cười chê, nhưng vẫn đứng thẳng, vì biết rằng giá trị thật không nằm ở ánh mắt người đời, mà nằm ở sự bình an trong tâm. Đức Phật từng kể câu chuyện về một vị sa môn bị người đời vu khống. Ngài không biện minh, chỉ mỉm cười. Đệ tử hỏi: thầy không sợ họ hiểu lầm sao? Ngài đáp: ai hiểu thì không cần giải thích, ai không hiểu thì có giải thích cũng vô ích. Chỉ cần tâm mình trong sạch thì chẳng lời nào có thể làm bẩn được. Đó là đỉnh cao của tự trọng, là niềm tin vững chắc rằng nhân cách không cần được chứng minh, mà chỉ cần được gìn giữ. Một người có thể mất tất cả, nhưng nếu còn giữ được lòng tự trọng, họ vẫn đứng dậy được. Vì tự trọng là nền móng của phẩm giá, là sức mạnh của tâm hồn. Nó giúp ta ngẩng đầu giữa nghịch cảnh, giúp ta bước qua cám dỗ mà không vấy bẩn. Hãy sống sao để mỗi tối, khi ngã đầu xuống chiếu rách,
lòng ta vẫn yên. Hãy chọn làm người đúng, dù bị xem là dại. Hãy chọn giữ lòng ngay, dù bị thiệt trước mắt. Vì sau cùng, người tự trọng không cần nhiều, chỉ cần được ngủ yên trong chính lương tâm mình. Và đó mới là sự giàu có bền lâu nhất đời. Có người từng hỏi tôi, giữa thế gian đầy tranh đấu này, làm sao để giữ được lòng từ bi mà không bị tổn thương? Tôi chỉ mỉm cười, nói rằng từ bi không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh thầm lặng của một tâm hồn đã đi qua nhiều khổ đau, nhưng vẫn chọn thương thay vì hận. Bởi chỉ khi trái tim thật sự trưởng thành, con người mới biết cúi xuống để thấu hiểu nỗi đau của kẻ khác, thay vì đứng trên cao mà phán xét. Từ bi là phẩm chất sáng nhất trong mọi đạo đức. Người có từ bi không nói lời phán xét, chỉ gieo lòng hiểu. Bởi khi ta phán xét, ta đặt mình lên trên người khác. Còn khi ta hiểu, ta bước xuống để cùng đi với họ. Phật dạy rằng không ai trên đời này hoàn toàn đúng, cũng chẳng ai hoàn toàn sai. Chúng ta chỉ khác nhau ở mức độ tỉnh thức mà thôi. Người chưa tỉnh thì lạc lối, người đã tỉnh thì thấy lối. Đó cũng từng là con đường mình đã đi qua. Khi ta hiểu được điều ấy, lòng tự nhiên sẽ mềm lại, và trong ánh mắt nhìn người khác sẽ bớt đi sự nghiêm khắc, thêm một phần cảm thông. Có một câu chuyện xưa kể rằng có một kẻ trộm bị bắt khi đang lẻn vào chùa. Dân làng tức giận, đòi trừng phạt hắn thật nặng. Nhưng vị sư trụ trì lại chỉ lặng lẽ nói, hãy để hắn ở lại đây vài hôm. Mọi người ngạc nhiên, cho rằng sư quá hiền. Nhưng vị sư ấy chỉ cười, nói rằng nếu cả đời hắn chỉ gặp sự ghét bỏ, thì ai sẽ là người đầu tiên cho hắn thấy lòng nhân. Thế rồi những ngày sau, kẻ trộm ấy được cho ăn cơm, được nghe pháp thoại, được nhìn thấy những người sống lặng lẽ, an nhiên, không hơn thua. Một buổi sáng, hắn đến quỳ trước thầy, nước mắt rơi đầy, nói rằng hắn chưa từng biết đến sự thương yêu nào không đòi hỏi điều kiện. Từ đó, hắn rời chùa, đi khắp nơi giúp đỡ người nghèo, sống một đời thanh tịnh. Nghe chuyện ấy, ta mới hiểu, có những con người chỉ cần một lần được tha thứ là có thể đổi cả cuộc đời. Có những kẻ từng sa ngã không phải vì họ muốn làm điều ác, mà vì họ chưa từng được ai chỉ cho thấy một con đường khác. Từ bi là vậy, không chỉ là thương hại, mà là trao cho người khác cơ hội được làm lại. Khi ta giận, ta muốn trả, nhưng khi ta thương, ta muốn giúp họ trở nên tốt hơn. Và chính trong quá trình giúp người khác, ta cũng cứu được chính mình khỏi sân hận và khổ đau. Đời sống vốn không thiếu những điều làm ta tổn thương. Có người hại ta, có người hiểu lầm ta, có người rời bỏ ta khi ta đang khổ. Nhưng nếu ta cứ ôm mãi hận thù, chính ta là người bị giam trong ngục thất của tâm mình. Khi ta biết thương người khổ, lòng ta không còn khổ nữa. Bởi ta hiểu ai gây tổn thương cho người khác là vì họ đang tổn thương sâu bên trong. Ai nói lời cay độc là vì trong lòng họ chứa đầy độc tố. Nếu ta đáp trả, ta chỉ uống thêm cùng một chén đắng. Nhưng nếu ta hiểu và buông xuống, ta sẽ thấy lòng mình nhẹ như mây bay. Có lần tôi hỏi một cụ già đã tu mấy chục năm rằng làm sao để giữ được tâm từ giữa những kẻ xấu. Cụ chỉ nói một câu rất nhẹ, rằng đừng cố giữ, chỉ cần không đánh mất lòng thương. Giữ tức là còn sợ mất, còn sợ mất tức là còn dính chấp. Còn lòng thương, nếu thật sự có, thì không gì có thể lấy đi được. Nghe thì đơn giản, nhưng sống được với điều ấy cả đời, đó mới là tu. Từ bi không phải là thứ chỉ dành cho những người mặc áo nâu hay tụng kinh. Nó có thể được gieo trong từng hành động nhỏ của mỗi người. Khi ta nhường ghế cho cụ già, khi ta nói nhẹ một câu thay vì nặng lời, khi ta tha thứ cho lỗi lầm nhỏ của người thân, thì ngay trong giây phút ấy, hạt giống từ bi đang nảy nở. Đức Phật từng dạy, hạnh phúc lớn nhất không phải là có nhiều, mà là biết thương nhiều. Bởi khi ta thương, ta không còn sợ hãi. Khi ta thương, ta không còn thấy mình và người là hai. Tôi từng gặp một người phụ nữ nghèo ở vùng quê xa. Chồng bà bỏ đi, con bệnh, nhưng ngày nào bà cũng mang cơm cho cụ già neo đơn trong xó. Tôi hỏi bà sao vẫn giúp người khi chính mình khổ. Bà chỉ cười hiền, nói rằng khi mình còn biết cho đi, là mình còn biết mình đang sống. Câu nói ấy nhẹ như hơi thở, nhưng sâu như một lời kinh. Có lẽ từ bi không phải là điều lớn lao,
mà chỉ là khi trái tim ta vẫn biết rung động trước nỗi khổ của người khác. Trong giáo pháp, từ bi là trái tim của đạo đức, là nền của mọi phẩm hạnh. Nếu trí tuệ là ánh sáng soi đường, thì từ bi là ngọn lửa sưởi ấm con đường đó. Một người có trí mà thiếu từ bi sẽ dễ trở nên lạnh lùng, kiêu ngạo. Nhưng một người có từ bi, dù chưa nhiều trí tuệ, vẫn khiến người khác thấy bình an khi đến gần. Bởi trí dạy ta hiểu, còn bi dạy ta thương. Hiểu mà không thương thì trí ấy chưa trọn, thương mà không hiểu thì bi ấy dễ lạc. Có những người cả đời đi tìm sự công bằng, nhưng càng tìm càng thấy oán hận, bởi họ chưa hiểu rằng công bằng thật sự không nằm ở việc ai đúng ai sai, mà ở chỗ ai hiểu được nỗi khổ của ai. Khi lòng ta thật sự có từ bi, ta không cần hơn thua nữa, bởi ta đã thấy mọi sự đều từ nhân duyên mà ra. Có người từng hại ta là vì họ chưa đủ trí để thấy hậu quả. Nếu ta hiểu điều đó, ta sẽ không còn muốn trả đũa. Ta chỉ mong họ sớm tỉnh để đừng tiếp tục tạo nghiệp. Phật từng nói, lấy hận thù diệt hận thù thì hận thù không bao giờ dứt. Chỉ có tình thương mới dập tắt được hận thù ấy. Nghe tưởng lý thuyết, nhưng ai từng thử một lần buông bỏ sẽ hiểu, tha thứ không làm ta yếu đi, mà khiến ta mạnh hơn. Vì tha thứ đòi hỏi can đảm, vì thương yêu đòi hỏi sự hiểu biết. Người có thể cười với kẻ làm mình đau là người đã vượt qua chính mình. Giữa cuộc đời đầy biến động, ta dễ quên mất lòng thương. Ta mãi lo tranh giành, hơn thua, giữ lấy đúng sai. Nhưng rốt cùng, khi tất cả qua đi, chỉ còn lại lòng người với lòng người. Cái còn lại không phải là ai thắng ai thua, mà là ai đã thương ai thật lòng. Người có từ bi không cần nói đạo lý, vì chính sự hiền hậu của họ đã là bài pháp sống động nhất. Khi ta bắt đầu biết thương, thế giới xung quanh cũng dần đổi khác. Ánh mắt nhìn người không còn nặng, lời nói trở nên nhẹ, tâm hồn trở nên trong. Và một ngày kia, khi nhìn lại, ta sẽ thấy mình chẳng còn oán ai nữa. Bởi ai cũng đang đi trên hành trình của riêng mình, ai cũng đang học cách để thương, để hiểu. Từ bi không khiến cuộc đời ta bớt khổ, nhưng khiến ta bớt cô đơn trong khổ. Bởi giữa dòng đời vô thường, chỉ có lòng thương là điều thật. Khi tâm ta mềm như nước, gió đời thổi qua cũng không làm vỡ được. Khi tâm ta sáng như gương, bóng tối đến cũng chỉ phản chiếu ánh sáng của chính nó. Hãy tập nhìn người bằng mắt thương, nói bằng lời nhẹ và sống bằng lòng hiểu. Bởi trong mỗi con người, dù lầm lỗi đến đâu, vẫn có một phần thiện chờ được đánh thức. Khi ta đánh thức phần ấy, ta cũng đang đánh thức phần sáng trong chính mình. Và khi lòng ta đã đủ rộng, cả thế gian này sẽ hóa thành một đóa sen đang nở giữa bùn đời, tỏa hương không vì ai, mà vì chính sự tồn tại của tình thương. Có những buổi chiều lặng gió, ta ngồi nhìn dòng nước trôi và chợt hiểu, trí tuệ thật ra không nằm trong sách vở, mà trong từng hơi thở biết lắng lại. Người có trí không phải là người biết nhiều, mà là người hiểu sâu. Hiểu sâu đến mức nhìn thấy bản chất của mọi việc, thấy được đâu là thật, đâu là hư. Bởi tri thức là điều ta học được từ bên ngoài, còn trí tuệ là thứ ta nhận ra từ bên trong. Tri thức khiến con người khôn ngoan, nhưng trí tuệ khiến con người an nhiên. Trí tuệ là ngọn đèn soi chiếu giữa đêm tối của vô minh. Khi ánh sáng ấy bật lên, mọi mê lầm liền tan đi như sương sớm dưới nắng mai. Người trí không cần tranh cãi để chứng minh mình đúng, bởi họ hiểu rằng cái đúng hôm nay cũng có thể thành cái sai ngày mai, và cái sai của người khác hôm nay cũng có thể là hạt mầm cho sự tỉnh thức mai sau. Thế nên, người có trí không nói nhiều, không hơn thua, không sợ mất phần. Họ chỉ mỉm cười trước mọi được mất, vì biết rằng tất cả chỉ là làn khói bay qua ngọn đèn đời. Có lần, một vị sư bị người đời xúc phạm giữa chợ. Kẻ ấy mắng nhiếc, chửi bới, dùng những lời cay độc nhất để làm tổn thương ngài. Nhưng vị sư vẫn im lặng, mỉm cười, rồi nhẹ nhàng rời đi. Người đứng gần đó hỏi, vì sao ngài không đáp lại? Chẳng lẽ không thấy tức giận hay sao? Vị sư nói, nếu ai đó mang đến cho con một món quà mà con không nhận, món quà ấy vẫn thuộc về họ. Nghe đến đó, người kia lặng im. Bởi hóa ra, trí tuệ chính là biết dừng lại đúng lúc, là không để những cơn gió của thế gian làm nghiêng tâm mình. Lời nói khi chưa có trí là mũi dao làm đau người khác, nhưng khi có trí
lời nói trở thành hoa sen, dù rơi vào buồn cũng tỏa hương. Người trí không dùng lời để tổn thương, mà dùng để xoa dịu. Không nói để thắng, mà nói để hiểu. Có những người học suốt đời, biết trăm nghìn điều, nhưng vẫn khổ. Bởi họ biết nhiều, nhưng chưa hiểu sâu. Hiểu sâu là khi thấy được gốc của khổ, thấy được rằng mọi thứ đến rồi đi, không có gì ta có thể nắm giữ mãi mãi. Người có trí không tranh, không sợ, vì hiểu rằng tất cả đều vô thường. Vô thường không phải là bi kịch, mà là lời nhắc để ta sống trọn từng phút giây. Biết rằng hoa sẽ tàn, nên ta càng yêu vẻ đẹp của khoảnh khắc đang nở. Biết rằng người sẽ đi, nên ta càng trân trọng từng lời còn được nói. Trí tuệ dạy ta sống không bám víu, yêu mà không lệ thuộc, cho mà không tính toán, và buông mà không oán hận. Có một nhà sư khác từng nói rằng người có trí không cần trốn tránh khổ đau, họ nhìn thẳng vào nó. Vì chính trong đau khổ, trí tuệ được mài dũa. Giống như viên ngọc nằm trong đá, chỉ qua rèn giũa mới sáng. Tâm con người cũng vậy, chỉ khi đối diện với khổ đau mới thật sự trưởng thành. Người ngu sợ khổ, tìm cách tránh né. Người trí cảm ơn khổ, vì nhờ nó mà họ hiểu ra. Khi ta hiểu được bản chất của khổ, khổ không còn là khổ nữa, mà trở thành người thầy dạy ta buông bỏ. Trí tuệ là thứ không thể vay mượn. Nó không nằm trong lời ai nói, mà trong trải nghiệm của chính mình. Người ta có thể chỉ cho ta con đường, nhưng không ai có thể đi thay ta trên con đường ấy. Trí tuệ sinh ra từ từng bước chân tỉnh thức, từng hơi thở biết dừng lại, từng giây phút biết nhìn sâu vào chính mình. Trong cuộc đời, có nhiều người thích tranh cãi đúng sai, nhưng người có trí thì chỉ mỉm cười. Họ biết rằng khi người khác còn đang nổi giận, mọi lời mình nói ra đều vô nghĩa. Trí tuệ dạy ta chờ cho sóng lắng, rồi mới nhìn thấy đáy nước. Bởi chỉ khi tâm an, ta mới thấy được sự thật. Có những cuộc đối thoại mà im lặng chính là câu trả lời sâu sắc nhất. Ngày xưa, Đức Phật khi còn tại thế, có lần bị kẻ ngoại đạo xúc phạm. Ngài vẫn ngồi yên, không nói. Sau khi kẻ ấy đi, đệ tử hỏi sao thế, Tôn không biện minh. Ngài chỉ nói, nếu ta cầm một nắm than đỏ để ném người, trước tiên tay ta sẽ bị bỏng. Câu nói ấy khiến bao đời sau vẫn còn thức tỉnh. Bởi người có trí không dùng hận để đáp hận, không dùng lời nặng để phản ứng với lời nặng. Họ dùng trí để hiểu, dùng lòng để hóa giải. Trí tuệ là sự lặng lẽ soi sáng người khác, không cần phô trương. Giống như ngọn đèn giữa đêm, không hô hào, nhưng ai đến gần cũng được thấy đường. Người trí không cao giọng, không dùng quyền lực hay danh vọng để chứng minh giá trị. Họ chỉ sống đúng, sống thật, và ánh sáng từ họ tự nhiên lan tỏa. Khi người trí nói, không phải để thuyết phục, mà để khơi mở. Khi họ hành động, không phải để được ngợi khen, mà để gieo hạt lành vào đời. Một lần, có vị thiền sinh hỏi thầy rằng, làm sao để biết mình có trí? Thầy đáp, khi con thôi, muốn chứng minh mình đúng. Khi con biết lắng nghe người khác, dù họ sai. Khi con có thể mỉm cười trước những lời xúc phạm, thì lúc ấy trí tuệ trong con đã nảy mầm. Câu trả lời đơn giản, nhưng lại chứa cả một đời tu tập. Người có trí thường sống nhẹ lòng. Họ không bị kéo bởi khen chê, không bị ràng bởi được mất. Khi người khác khen, họ cảm ơn. Khi người khác chê, họ cũng cảm ơn. Vì họ hiểu rằng lời khen hay lời chê chỉ là âm thanh, chỉ có giá trị khi ta còn chấp vào nó. Một người trí không vì được khen mà vui, cũng không vì bị chê mà khổ. Họ biết rằng mọi thứ đều như gió thoảng, đến rồi đi, chẳng gì ở lại. Trí tuệ không làm ta trở nên xa cách, ngược lại, nó khiến ta gần gũi hơn. Bởi khi hiểu sâu, ta không còn phán xét. Khi thấy rõ, ta không còn sân hận. Khi biết đời là mộng, ta không còn ganh đua trong giấc mơ ấy. Người có trí sống giữa đời mà không bị đời cuốn. Họ nhìn thấy dòng sông cuồn cuộn chảy, nhưng lòng họ vẫn tĩnh như mặt hồ. Họ biết rằng nếu không thể ngăn sóng, thì hãy học cách chèo nhẹ giữa sóng. Trí tuệ không phải là thứ giúp ta leo cao, mà là thứ giúp ta đi xa. Nó dạy ta bước chậm, sống sâu và nhìn rộng. Dạy ta thấy được vô thường để không bám víu. Dạy ta thấy được nhân quả để không oán trách. Dạy ta thấy được khổ đau để biết thương người hơn.
Khi trí tuệ lớn lên, mọi hận thù nhỏ lại. Khi ánh sáng của hiểu biết lan tỏa, bóng tối của vô minh tự nhiên tan. Nếu có thể chọn một điều để nuôi dưỡng trong đời, thì hãy chọn trí tuệ. Bởi trí tuệ là gốc của an lạc. Khi ta có trí, ta không sợ mất. Khi ta có trí, ta không sợ người khác hơn mình. Khi ta có trí, ta không còn khổ vì những điều vô nghĩa. Bởi ta biết rằng mọi thứ đều chỉ là tạm, như đám mây trôi qua bầu trời. Có một câu trong kinh dạy rằng người trí sống như hoa sen, sinh trong bùn mà không nhiễm bùn. Dẫu ở giữa trần gian đầy phiền não, họ vẫn giữ được sự trong sáng. Họ không trốn đời, nhưng không để đời làm vẫn đục tâm mình. Họ không đi tìm điều kỳ diệu, vì họ hiểu điều kỳ diệu nhất chính là giây phút hiện tại này, nơi hơi thở đang ra vào nhẹ nhàng, nơi ánh nắng đang chạm vào mặt đất, nơi nụ cười nhỏ thôi cũng đủ để thấy bình yên. Khi trí tuệ nở hoa trong lòng người, thế gian này trở nên dịu dàng hơn. Không còn ai cần phải thắng ai, chỉ còn những tâm hồn đang cùng nhau đi qua cơn vô minh để tìm lại ánh sáng thật. Trí tuệ không nằm ở lời nói, mà ở cách ta sống. Và khi ta sống với trí tuệ, mỗi bước chân, mỗi ánh nhìn, mỗi câu nói đều có thể trở thành một bài pháp soi sáng cho chính mình và cho người khác. Sức mạnh của một người đàn ông không phải là tiếng nói vang dội khiến người khác im lặng, mà là sự điềm đạm khiến người khác muốn lắng nghe. Không phải ánh mắt khiến kẻ khác sợ, mà là tấm lòng khiến người khác kính. Ở đời, có nhiều người đi tìm quyền lực để chứng minh giá trị, nhưng rồi lại đánh mất sự bình an trong tâm. Có người đi tìm tiền bạc, danh vọng, nhưng lại quên mất rằng điều quý nhất trong đời là nhân cách. Một người có thể khiến người khác run sợ, nhưng chưa chắc đã khiến họ tôn trọng. Còn một người khiến người khác kính phục thì dù không nói nhiều, sự hiện diện của họ đã đủ khiến không gian trở nên an lành. Sức mạnh thật sự không nằm ở cơ bắp, cũng chẳng nằm ở chức vụ hay địa vị. Nó nằm ở sự bình thản khi bị xúc phạm, nằm trong sự điềm tĩnh khi đối mặt với nghịch cảnh, nằm ở khả năng giữ lòng thiện giữa một thế giới đầy bon chen. Khi ta chọn cách không trả đũa, không oán hận, không nói điều làm tổn thương người khác, đó không phải là yếu đuối. Đó là bản lĩnh, là sức mạnh của một tâm hồn đã biết buông bỏ tự ngã, biết nhìn đời bằng con mắt từ bi. Đức Phật từng dạy rằng kẻ chiến thắng vạn quân nơi chiến trường không bằng kẻ tự thắng được chính mình. Người đáng kính là người đã đi qua bao bão giông mà vẫn giữ được lòng hiền, qua bao tổn thương mà vẫn không đánh mất niềm tin vào điều thiện. Một người đàn ông mạnh không cần thể hiện. Anh ta không cần gồng mình lên để chứng minh điều gì. Chỉ cần sự chân thành trong từng hành động, sự tử tế trong từng lời nói và lòng biết ơn trong từng hơi thở. Khi ta sống được như vậy, thế giới sẽ tự mở lòng. Người khác sẽ tự tìm đến, không vì sợ hãi, mà vì họ cảm thấy an yên khi ở gần ta. Kính trọng không thể ép buộc, cũng không thể mua chuộc. Nó chỉ đến khi người khác nhận ra giá trị thật của tâm hồn ta. Một người có thể không có tiền, không có quyền, không có tiếng nói lớn trong xã hội, nhưng nếu giữ được lòng tử tế, biết ơn và dám sống ngay thẳng giữa đời, thì đó chính là người mạnh nhất. Bởi họ không cúi đầu trước cái sai, không đổi lương tâm để lấy lợi, không vì danh mà quên mất đạo. Họ sống đơn giản, nhưng khí chất lại khiến người khác nể phục. Họ không cần ai công nhận, bởi chính cuộc đời đã công nhận họ bằng sự bình yên mà họ mang lại cho mọi người xung quanh. Khi ta sống trọn vẹn với chính mình, khi lòng ta không oán, không giận, không tham, không sân, thì dù không nói một lời, vẫn khiến người khác kính trọng. Vì sức mạnh thật không phải để thống trị, mà để lan tỏa sự an nhiên. Khi hiểu được điều đó, ta sẽ không còn cần đi tìm sự kính trọng nữa, bởi nó sẽ tự tìm đến như hương hoa lan tỏa giữa vườn, không ồn ào mà ai cũng muốn đến gần. Và khi ấy, ta sẽ hiểu ra rằng làm người mạnh không khó, nhưng làm người đáng kính mới thật là một con đường tu. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu những lời này chạm đến trái tim, mời bạn bấm nút đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để mỗi ngày nghe nhiều triết lý hay. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo.